Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bố tôi là người triệu hồi sư cấp 100 duy nhất trên thế giới, nhưng lại bị một tên sát thủ cấp 10 đánh đòn chí mạng ngay lập tức. Vì vậy, khi tôi trở thành một nhà triệu hồi sư, 7-8 bà cô, bà dì đều ôm tiền bỏ trốn. Là bởi vì nghề triệu hồi sư là nghề phải nạp rất nhiều tiền. Nhưng họ không biết là tôi còn thức tỉnh ra một cái thiên phú cấp thần, cấp bậc có thể nhận được vàng. Lúc này, tôi thức tỉnh ra một nghề siêu hiếm. Và bạn gái tôi là nữ thần Liễu Như Yên. Cô ấy từ từ đi về phía tôi. Ngay khi tôi nghĩ cô ấy sẽ chia tay với tôi, đột nhiên cô ấy khiển chân lên và hôn tôi. Sau này chị nuôi em nhé. Và cô ấy đã đưa cho tôi một cuốn sách kỹ năng triệu hồi. Tôi nhìn quyển sách kỹ năng trong tay, hóa ra là một cuốn sách triệu hồi quái thú núi lớn. Vì vậy, tôi chỉ nghĩ và bắt đầu rút các chỉ số. Không nhiều, từng cái một dừng lại trước mặt tôi. Truyền thuyết chỉ số: cơ thể thiên sinh, dùng sức mạnh áp đảo, dùng sức mạnh chế có thể chuyển hóa thành 9 hình dạng. Mỗi hình dạng đều có công. Tiếp theo, sau khi tôi học sách kỹ năng, sau đó triệu hồi người khổng lồ núi và đưa cho anh ta giải chỉ số này. Thiên đường bá thể ban cho thành công, quái vật núi lớn tiến hóa thành chúa thánh thần. Trong mắt tôi tràn đầy sự kinh ngạc. Việc triệu hồi thú tiến hóa rất khó. Không ngờ chỉ một dãy số, nó có thể làm cho vật triệu hồi hiếm có trở thành cấp sử thi. Phải biết rằng tôi chỉ có một dãy số duy nhất. Việc này thì gặp rắc rối thì tay. Sau đó tôi đã kiểm tra bảng thuộc tính của vật triệu hồi. Chúa thánh thần. Chất lượng, sử thi cấp độ 1, mỗi lần 10 cấp có thể mở khóa. Tôi nhìn vào bảng thông tin hoành tráng của chúa thánh thần, vốn tưởng thanh lọc huyết mạch đã là cao thủ rồi, không ngờ còn có cái mạnh hơn. Tất cả thuộc tính tăng 300% khi ở trên mặt đất. Có 3 kỹ năng đều ở cấp tối đa. Điều này hơi thái quá. Khoảnh khắc tiếp theo âm báo lại vang lên, huyết mạch của bạn được thanh lọc thành công. Bạn sẽ nhận được sự tăng cường khả năng 1/2. Ngay lập tức, một lực mạnh mẽ đang điên cuồng chạy trong cơ thể tôi. Tôi cảm giác như mình có thể đánh chết người khác chỉ bằng một số nghề nghiệp tuyệt vời. Đây là cách tăng cường độc đáo của người triệu hồi. Chỉ cần tăng cường thanh lọc huyết mạch quái thú, nó sẽ thông qua liên kết linh hồn để hồi đáp cho triệu hồi sư. Nhưng mà quái thú huyết mạch thanh lọc vô cùng khó khăn. Trình độ đào tạo đã rất khó rồi. Và nuôi dưỡng máu không phải là một thế lực lớn, cơ bản là không thể làm được. Cho nên tình huống này cực kỳ hiếm thấy. Nhưng mà tôi vẫn cứ không tài nào lý giải được. Và lúc này, một âm thanh kỳ quái truyền vào tai tôi. Chính là Giang Lâm, kẻ si tình bạn gái Liễu Như Yên của tôi. Lúc này hắn hét lên, nói tôi chỉ là một kẻ thất bại đã thức tỉnh thứ rác rưởi, không xứng với nữ thần trong lòng hắn. Muốn đánh cược với tôi, xem ai có thể ở trong rừng lợn hoang cấp địa ngục trụ được lâu hơn. Nếu hắn thua thì sẽ đưa tôi 1 triệu lãnh chúa và cuốn sách kỹ năng triệu hồi. Nếu anh ta thắng, tôi sẽ nhận anh ta làm tôi cười. Còn có người dám đưa đồ đến tận cửa, làm sao tôi có thể dám từ chối. Còn về phần thua thì muốn thua cũng thua không được. Tôi bước một bước, nhận được một chỉ số vàng mạnh đến mức bản thân tôi còn sợ. Làm sao có thể thắng nổi được tôi? Nếu tôi vô tình vượt qua thì sao? Nghe vậy Giang Lâm bật cười. Một người triệu hồi giác cũng muốn thắng. Muốn ăn viên nhân en thì có. Nếu bạn có thể vượt qua, tôi ăn hết viên nhân en nhà vệ sinh của trường. Ôi trời, nhiều quá rồi. Đây là những gì bạn nói. Chỉ sợ đến lúc đó bạn không ăn được thôi. Khoảnh khắc tiếp theo, hai chúng tôi đi đến lối vào. Trước mặt lập tức bị ánh sáng đỏ bao phủ. Khi mở mắt, tôi đang ở giữa một khu rừng. Lúc này xa xa trong đám cây đột nhiên truyền đến một tiếng sột soạt. Âm thanh sột soạt, một bóng đen ập đến ngay lập tức. Thấy vậy tôi liền nghĩ thầm trong lòng. Một bóng người khổng lồ lập tức xuất hiện trước mặt tôi. Một cú đấm, lợn rừng hung bạo bị rớt trực tiếp trong vài giây. Đây có phải là sức mạnh của một vật triệu hồi sử thi khủng bố như vậy? Với tốc độ này, tôi em rằng tôi sẽ sớm được nâng cấp. Lúc này lại có 2 con heo rừng hướng về phía trời. Chúa thánh thần đến, nhưng chúa thánh thần chỉ đánh một cú đấm về phía trước. 2 con lợn rừng lập tức hóa thành trâu. Tôi nghe tiếng thông báo kinh nghiệm vang lên. Đừng quá thoải mái, nhưng tôi cũng vậy. Có hiểu biết trực quan hơn. Thảo nào linh hồn lợn rừng này cho đến bây giờ vẫn chưa có ai vượt qua. Bản sao địa ngục bắt đầu với 3 con lợn rừng bạo lực cấp 4. Mất cảnh giác, có thể trực tiếp bị tiễn đi rồi. Lúc này tôi nhìn một trong những con lợn rừng đang ngã xuống. Có một cuốn sách kỹ năng màu xanh lá cây đang ở ngay đó. Ngoài ra còn có một đôi găng tay. Tôi ngạc nhiên. Cuốn sách kỹ năng màu xanh lá cây tối thiểu phải mấy chục ngàn, cộng với đồ vật này, bán đi cũng phải 100.000 đồng. Đồng thời, bên ngoài đã ồn ào về. Cuộc thách đấu giữa tôi và Giang Lâm đã lan truyền khắp trường học. Dù sao đặt cược chính là sách kỹ năng cấp lãnh chúa. Hơn nữa Giang Lâm cũng là hiệp sĩ thánh đường chuyên nghiệp. Ngoài ra tôi còn được chú ý hơn, được gọi là bạn trai của Hoa Khôi. Chỉ riêng biệt danh này đã đủ để thu hút rất nhiều người. Nói vậy có nghĩa là thầm thừa hẳn là sắp ra rồi. Tôi nhớ khi vào sẽ phải đối mặt với cuộc tấn công của 3 con lợn rừng hung dữ. Mặc dù nói rằng con quái thú mà Hoa Khôi tặng cũng được coi là một sinh vật triệu hồi mạnh mẽ ở giai đoạn sau này, dù sao cũng là cấp địa ngục. Chắc chắn rồi, chìa khóa là sức chiến đấu của chính người triệu hồi, chính là dựa vào con thú triệu hồi. Và nghề nghiệp riêng của Giang ca, bản thân anh ấy thể có khả năng phòng thủ cực kỳ mạnh, chắc chắn có thể tồn tại lâu hơn. Hơn nữa trang bị của Giang ca còn là kỵ sĩ rất tốt, thiết bị thậm chí có thể đi đến giai đoạn thứ 2. Mà lúc này lối vào bản sao bỗng nhiên lóe sáng. Một bóng người đi ra. Còn có thể là ai nữa? Chắc chắn là Thẩm Thừa, nhưng 15 phút là tốt rồi. Cơm mềm Thẩm Thừa ăn rất ngon, nhưng khi mọi người nhìn thấy bóng người, mọi người đều há hốc mồm. Anh Giang Lâm lúc này nhìn những học sinh vây quanh, trong lòng cũng có chút kích động. Nơi này là phang ngục, tự mình mới có thể kiên trì 15 phút, cho đến khi bạn lên cấp 9 là có thể thử chạm vào bản sao địa ngục. Thẩm Thừa đâu, sẽ không ra sớm quá mà bỏ đi chứ?
nhưng xung quanh im lặng. Không ai trả lời lời anh ta. Điều này sẽ khiến Giang Lâm nảy sinh một linh cảm xấu. Đây là một trong những tay sai của anh ta. Nói bằng giọng rất nhỏ. Cái kia Thẩm Thừa còn chưa ra. Nghe nói vậy Giang Lâm mở to mắt không thể. Thẩm Thừa sao có thể kiên trì lâu như vậy? Hắn là rác rưởi, chắc chắn ngay cả làn sóng tác động đầu tiên cũng không qua. Chắc là hắn trốn rồi. Bằng thủ đoạn hèn hạ này để giành chiến thắng, học sinh xung quanh cũng tán thành đúng. Có thể, dù sao bản đồ bản sao cũng lớn như vậy, nhưng đặt cược là ai sẽ tồn tại lâu hơn. Nếu đổi cách đọc là được rồi, nhưng vẫn là Giang ca giỏi. Trong khi đó, bên trong bản sao có một hai bóng người nhỏ đang vui vẻ chạy trong rừng. Lúc này đã thu hút sự chú ý của nhiều chú lợn rừng. Thế này cũng quá coi thường chúng tôi rồi. Một bầy lợn rừng lập tức bao vây, nhưng lộ đầu ra là bị cho ăn một đấm ngay, và tôi nhận được chiến lợi phẩm sau lưng. Chỉ một lúc sau, chỉ trong chốc lát đã rớt được trùng cuối của giai đoạn thứ 2, đẫm máu. Thời khắc lợn rừng nhìn thấy đồng bọn của mình bị rớt, tiếng gầm kinh hoàng, hướng về phía trời thánh linh tức giận va chạm. Vì lý do này, Chúa Thánh Thần đã sử dụng kỹ năng lòng phát sinh. Khoảnh khắc tiếp theo, một con rồng thật sống động như thật từ Chúa Thánh Thần bay ra khỏi cơ thể. Một con rồng đầy khí lớn đến vô biên, ngay lập tức khiến cho các con lợn rừng bỏ chạy tán loạn, cảm nhận sức mạnh áp bức đến đáng sợ. Khoảnh khắc tiếp theo, nắm đấm trong mắt nó nhanh chóng phóng to. Cú đấm này, khoảng trống dường như bị bóp méo với tiếng ồn lớn, cùng với tiếng nứt xương và tiếng nổ. Lợn rừng máu tươi lập tức như của dưa hấu rơi xuống đất. Trong khi đó, âm thanh gợi ý vang lên, cấp độ của bạn được nâng lên cấp 2, tài năng. Khoảnh khắc tiếp theo, một dòng chữ vàng xuất hiện trước mặt tôi. Truyền thuyết kể rằng từ ngữ nước trời ma công có thể nuốt tất cả mọi thứ trong nâng cấp bất kỳ thuộc tính nào của riêng bạn. Bỏ qua chất lượng, bỏ qua cấp bậc, thuộc tính nâng cao, nó được xác định bởi chất lượng và cấp độ của mọi thứ. Tuyệt vời, tôi không nói hai lời, trực tiếp ban cho Chúa Thánh Thần. Nhất thời để cho Chúa Thánh Thần tiến đến cấp bậc truyền thuyết. Bản thân thăng bá thiên đường là thứ cấp trên mạng rất cao. Bây giờ cộng với nước trời ma công, tạo giải phụ tăng trưởng. Chào anh, tương lai, tôi thậm chí còn không dám tưởng tượng giới hạn. Tôi không nói gì, trực tiếp sẽ nhận được lợn rừng, lấy cái rìu của cả hộp ra. Cái này ngươi có thể nuốt qua. Được rồi, chủ nhân. Chúa Thánh Thần tiếp nhận 2 trang bị này, trực tiếp nhét vào miệng. Đâm thiên ma công nuốt găng tay vào. Nhận được công năng 100 kg, độ cứng của nắm tay cộng thêm 1%. Đâm thiên ma công nuốt vào răng heo dìu. Nhận được công năng 100 kg, chiều dài cứng ngón tay cộng thêm 1%. Ta nhìn chằm chằm kẻ nuốt vàng này. Cái này bình thường trang bị lấy ra đi bán đều phải 10 bị ăn như vậy, nhưng bên trong tôi vẫn hạnh phúc. Miễn là trang bị đủ, sự hiện diện của Chúa Thánh Thần sẽ được nâng lên vô hạn. Nhưng sách kỹ năng có thể nuốt được không? Tôi chợt nghĩ đến cuốn sách kỹ năng vừa mới phát hành. Ai ngờ Chúa Thánh Thần trực tiếp lấy rồi nhét vào miệng. Hố thiên ma tấn công nuốt vào cuồng bạo lợn rừng kỹ năng. Kiếm được vũ khí sắc bén 2000 vàng kỹ năng. Đột ngột tiến lên bị ảnh hưởng bởi dãy chỉ số. Kỹ năng lợn rừng xông lên tiến hóa thành sức mạnh bá vương. Trước tiệt vẫn có thể đạt được kỹ năng, và trực tiếp là một kỹ năng sử thi. Biết kỹ năng của người triệu hồi, tất cả đều cần sách kỹ năng đặc biệt để học, hoặc là huyết mạch của chính con thú triệu hồi. Nhưng bây giờ trời sinh linh tùy ý nuốt chửng sách kỹ năng cũng có thể đạt được kỹ năng. Tốc độ tăng trưởng chắc chắn sẽ tăng lên rất nhiều. Sức mạnh bá vương, dùng sức mạnh của thiên đường thể tiến hành tấn công về phía trước. Quá trình tính phí không thể bị gián đoạn. Sau khi phí kết thúc, cuộc tấn công tiếp theo sẽ tăng 400%. Tôi bị sốc khi xem hiệu quả kỹ năng của sức mạnh bá vương. Kỹ năng tăng dịch chuyển. Đây không phải là trực tiếp bất khả chiến bại sao? Mọi người đều thắc mắc. Một người triệu hồi giáp làm sao có thể kiên trì lâu như vậy? Giang Lâm cũng không tin. Anh ấy nghĩ chắc chắn là bản sao có vấn đề. Dù sao trước đây đã có người mới bị mắc kẹt giữa hư thực. Vì vậy, anh ta đến gặp hiệu trưởng và yêu cầu kiểm tra. Nhưng kết quả là không có vấn đề gì. Lúc này làm cho mọi người ở đây đều ngu ngốc. Chỉ có hiệu trưởng nhìn bản sao rơi vào suy nghĩ. Thằng nhóc này sẽ không trở thành học sinh đầu tiên thông quan rừng lợn rừng địa ngục đi. Trong bản sao mở ra con rồng thật, phát sinh, Chúa giống như một cửa hàng bên ngoài. 1-1. Đến bây giờ vẫn chưa thấy giới hạn của Chúa Thánh Thần ở đâu. Lúc này đẳng cấp của tôi cũng được nâng lên cấp 3, lại được một lần rút dãy chỉ số. Tôi lặng lẽ đề cập đến, hy vọng lần này đến mạnh mẽ hơn chính mình. Nhưng phải đến kỳ thi tuyển sinh đại học hoàn toàn xuất hiện trước mặt mọi người với tư cách chàng trai. Hơn nữa nghe nói đến lúc đó còn phải live search, phải để bố vợ tương lai biết tiềm năng của mình. Nếu không đến lúc đó vợ sẽ không còn nữa. Khoảnh khắc tiếp theo, một dãy chỉ số màu vàng dừng lại trước mặt tôi. Truyền thuyết kể rằng giải từ tính lớn hơn 5 giờ có thể nắm giữ 5 yếu tố của thiên hạ. Vạn vật đều không thể thoát khỏi sự khống chế của nhưng nắm giữ võ đệ thần thông ta bóp cái thùng đốt. Đây là bút treo sao? Đại võ hành thuật đều rút ra rồi, nhưng thuật ngữ này hình như không thích hợp cho thiên đường nghiện ngập. Dù sao tiểu thương bị tôi định vị thành vị trí tuyến đầu. Giữ nó trước đi. Có lẽ linh hồn của ngọn lửa đưa linh hồn đến cửa sẽ thích hợp hơn. Vô thức. Tôi đã rớt được hết hang ổ của chúng cuối. Nhìn thấy vua lợn rừng, tôi lập tức hít một hơi khí lạnh. Hiểu tại sao bản sao địa ngục lại đáng sợ như vậy. Quái vật cấp lãnh chúa cấp 15. Ngoài ra còn có 4 kỹ năng. Làm thế nào để sống ở đây? Em rằng 5 người hợp thành đội đều không thể. Rớt đi. Tiểu thương có chắc không? Một chút võ sĩ có thể thử.
Chúa Thánh Thần nhìn vua lợn rừng với sự tôn vinh của mình. Khoảnh khắc tiếp theo, tiếng rồng gầm vang lên, lập tức bao phủ thân thể của Chúa Thánh Thần. Cú đấm lớn, sức mạnh đại thể của trời mọc lên trên nắm đấm của hắn. Hãy để hơi thở của Chúa Thánh Thần lên một tầng nữa. Sức mạnh bá vương. Sau khi có được kỹ năng này, Chúa Thánh Thần là lần đầu tiên sử dụng, nhất thời như một ngọn núi thần, tấn công vua lợn rừng. Nhìn thấy vua lợn rừng này phát ra một tiếng gầm, tôi chỉ nghe thấy một tiếng động, mắt đều hoảng hốt. Bạn nhận được hiệu ứng đen kỹ năng thịnh nộ của vị đánh giá tinh thần. Nhưng thánh linh trời cao xung phong lại không có chút ảnh hưởng nào. Đấm đầu va chạm với đầu của vua lợn rừng. Cả khu rừng rung chuyển. Cùng với một tiếng hét, vua lợn rừng máu chảy dữ dội, không ngừng điên cuồng lùi lại. Đôi mắt đầy những điều không thể tin được. Có người còn mạnh hơn hắn. Và Chúa Thánh Thần cũng trở về bên cạnh tôi. Hơi thất vọng, không thể một đấm một giây được. Xoay quanh tôi một mặt đường màu đen. Cậu điên quá nhỉ? Chênh lệch cấp 12 thì muốn đấm người ta một cái giây. Điều này làm cho người khác sống như thế nào? Khoảnh khắc tiếp theo, sức mạnh bá vương Chúa Thánh Thần lại lao ra. Quả đấm lại đập vào đầu vua heo rừng. Mắt vua lợn rừng dần mờ đi. Đến chết hắn cũng không hiểu làm sao tên triệu hồi này có thể miễn nhiễm với kỹ năng. Chúc mừng người đã giết được mạng nhện nổ sắt cuối cùng, nâng cấp lên cấp 6. Nhận được 3 lần rút dãy chỉ số, có rút hay không? Đồng thời, bên ngoài bản sao đã có rất nhiều người. Mọi người đang tự hỏi khi nào tôi sẽ ra ngoài. Nhưng thấy đèn đỏ ở cửa bản sao lóe lên. Khoảnh khắc tiếp theo, đèn đỏ bay lên trời. Trên bầu trời lộ ra một dãy chữ to. Chúc mừng chuyên gia thẩm thừa vượt qua khó khăn địa ngục. Người mới sao chép linh hồn lợn, mất 1 giờ 15 phút. Nhận huân chương khen thưởng kẻ rớt lợn rừng. Đèn đỏ này rất sáng. Lập tức để toàn trường rơi vào một mảnh tĩnh lặng. Tiếp theo, dưới cái nhìn của mọi người, ta trực tiếp lấy đi sách kỹ năng trong tay Giang Lâm. Ngay khi tôi chuẩn bị rời đi, nhưng bị hiệu trưởng gọi vào văn phòng. Nhưng hiệu trưởng không hỏi tôi vượt qua như thế nào, chỉ muốn tôi đại diện cho trường tham gia cuộc thi giao lưu sau nửa tháng. Người chơi giành giải nhất, bạn có thể chọn bất kỳ một cổ áo, thiết bị hoặc sách kỹ năng cấp chính. Mặc dù tôi sợ quá phô trương, sẽ để bí mật của mình bị các thế lực khác theo dõi, nhưng nghĩ đến một con thú triệu hồi nữa sẽ có thêm một chiến lược mạnh mẽ, tôi vẫn chọn đồng ý. Về nhà, ta vội vàng học kỹ năng sách lửa linh. Khoảnh khắc tiếp theo, triệu hồi trong không gian, lập tức thêm một cái giống như ngọn lửa, hình người ngưng tụ. Tôi vội vàng kiểm tra thuộc tính của linh hồn ngọn lửa bằng điều khiển linh hồn lửa chất lượng lãnh chúa cấp 6 tài năng. Côn trùng lửa, nắm vững nhiều ma thuật lửa, tăng 50% sát thương chính tả trong môi trường nóng. Trong một môi trường đầy lửa, sát thương chính tả tăng 100%, rất tốt. Thảo nào nó đắt thế, nhưng so với sử thi vẫn còn xa. Vậy tôi trực tiếp đem đại ngũ hành thuật đã sớm chuẩn bị xong rồi, ban cho linh hồn của ngọn lửa. Truyền thuyết giải từ tính lớn 5 hành thuật giải từ tính ban tặng thành công. Linh hồn lửa tiến hóa thành nền tảng 5 yếu tố. Tôi lập tức mở to mắt. Tiến hóa thành phụ nữ, hơn nữa thân hình này như vậy. Tôi đốt cái bình, rồi người phụ nữ đến trước mặt tôi, âm thanh tràn đầy không khí. Ngươi là chủ nhân của ta sao? Sao nghe có vẻ hơi thú vị nhỉ? Tôi gãi đầu. Mở bảng thuộc tính của nền tảng 5 dòng. Đột nhiên để tôi hít một hơi khí lạnh. 5 yếu tố nền tảng chất lượng huyền thoại cấp 6 tài năng. Nền tảng 5 yếu tố sinh ra từ ngũ hành. 4 người 4 thần trời sinh làm chủ 5 hành. Phép thuật làm chủ bất kỳ thuộc tính nào được sinh ra để làm chủ 5 dòng. Trong môi trường 5 yếu tố, tất cả phép thuật tăng 400%. Trong khi đó, bên tai tôi còn vang lên một tiếng báo hiệu. Huyết mạch của bạn được thanh lọc thành công. Nhận được một nửa khả năng tăng. Trong nháy mắt, trong đầu tôi, vô số các loại ngũ hành pháp thuật tri thức xuất hiện. Đồng thời trên người còn lóe lên ánh sáng đầy màu sắc. Hóa ra là 5 phép thuật. Tuyệt vời, bây giờ tôi cũng trở thành pháp sư. Mặc dù chỉ bằng một nửa nền tảng của 5 nhưng 5 phép thuật của nền tảng 5 yếu tố là toàn bộ hệ thống. Bây giờ tôi hoàn toàn ổn với phong cách pháp của riêng mình. Tiếp theo, tôi nghĩ còn 3 lần rút dãy chỉ số nữa. Trực tiếp đến rút cái 3 liên tiếp hút. Chúc mừng bạn đã nhận truyền thuyết kể rằng thần thuốc giải từ con. Truyền thuyết giải từ tính chiến đấu thắng linh hồn. Truyền thuyết về dãy chỉ số. Tuyệt vời, thậm chí rất người thua cũng xuất hiện. Nhưng mà cái này rất người thua lại có thể rơi xuống 100 tầng. Giai điệu này không phải là hoàn hảo sao? Thần dược còn sống. Chờ đến lúc đó có phụ trợ triệu hồi thú nói sao? Chiến đấu thắng hồn không cần nói là tặng cho trời thánh linh. Tôi nhanh chóng phân phối và lần lượt trao tặng tài năng. Ban đầu là nền tảng 5 yếu, vẫn còn nghi ngờ. Tôi đứng yên không biết phải làm gì. Đột nhiên liền cảm giác được chính mình đột nhiên thành thạo một khả năng đặc biệt. Sau khi tiêu hóa thông tin, khi một đôi mắt phượng hoàng nhìn về phía tôi, đầy những cú sốc, tôi nhìn khuôn mặt đầy uy nghiêm của chị gái. Bây giờ lại một bộ dáng ngốc nghếch, thật dễ thương. Chỉ là đến lúc đó phải giải thích thế nào với bạn gái Liễu Như Yên. Hôm sau hiệu trưởng báo tôi đến trường. Nói là đưa anh trai bạn đến trường, có thể bồi thường đồ, đặt cược. Nếu đi xa để tướng lĩnh liếm nhà vệ sinh, tất nhiên tôi chọn chấp nhận. Nếu có thể đổi lực, liếm hay không không quan trọng. Sau một cuộc đàm phán thân thiện, tôi có thêm 3 cuốn sách kỹ năng hiếm có. Mặc dù tất cả đều có khiếm khuyết, đặt trên người triệu hồi thông thường không có tác dụng gì cả, nhưng đối với bức tường này của tôi thì khác.
Trước tiên hãy nói về lá chắn chia sẻ rừng này tiêu thụ. Trạng thái thể chất 10% của một người triệu hồi hợp đồng, tạo lá chắn phòng thủ cho người triệu hồi. Nếu đổi thành người triệu hồi bình thường, chất lượng của người triệu hồi đầu tiên chắc chắn là rất thấp. Đổi 10% trạng thái hệ thống lấy khiên chắn, điều đó chắc chắn không hữu ích chút nào. Nhưng tôi thì khác. Triệu hồi thú của ta là cấp độ truyền thuyết, chúa thánh thần, hệ thống 10%. Tôi cảm thấy quái vật cấp 10 không thể phá vỡ lá chắn của tôi. Còn cuốn thứ hai, sau khi liên kết ma thuật được mở, có thể liên kết hợp đồng triệu hồi thú vật và ma thuật của người triệu hồi. Bên công lý có thể sử dụng phép thuật của bên đây không phải là cách tiếp cận màu xanh đối với tôi. Động cơ loại 5 chỉ cần có loại 5, có thể tăng tốc độ phục hồi sức mạnh. Đến lúc đó bản thân tôi sẽ là một khẩu pháo di động. Còn cái thứ ba thì đúng là vô dụng, nhưng có thể cho chúa thánh thần. Thật là tâng bốc. Tôi nhìn vào đội hình sang trọng của mình. Sáng sớm ngày hôm sau, đã đến khu vực phòng tuyến của cổng phía bắc thành phố. Mục đích chuyến thăm của tôi rất đơn giản, đó là bờ vực thẳm của tự nhiên. Nhưng cạnh vực thẳm không giống như bản sao của trường. Đây là chiến trường thật sự. Nếu đó là sự thật, lúc này ở đây rất nhiều người, nhưng hầu hết đều bị thương. Tôi đến lối ra, tìm thấy ở đây còn có thanh tác phụ, nhiệm vụ vĩnh viễn để tìm lói ông Nhiễm ở rìa vực thẳm. Hủy bỏ không sai sót thưởng huân chương công nghiệp quân sự bạc. Tất cả đều là ngàn phù trưởng. Nhiệm vụ vĩnh viễn quét sạch sinh vật vực thẳm, nhận được cốt lõi vực thẳm. Có thể dựa vào lõi vực thẳm để có được bánh xe quân công. Tôi xem từng hàng một. Sau khi nhấn mạnh yêu cầu của một số nhiệm vụ, tôi đã ra khỏi phòng tuyến. Sau khi ra khỏi thành, trước mắt là một mảnh hoang vu, không có chút sức sống nào. Vì vậy, tôi ngay lập tức gọi chúa thánh thần ra, đi nhanh về phía sau. Trong khi đó, Lưu Văn Đào phụ trách canh gác trong phòng tuyến. Đột nhiên nhìn thấy một bóng người, chạy nhanh về phía rìa. Trong nháy mắt đã vọt đến khu vực cấp 10. Gã này muốn chớt sao? Bằng cách này, khi vào rìa vực thẳm, khí tức sẽ làm kinh động vô số sinh vật vực sâu. Nhìn vào hàng chục chấm đỏ hiển thị trên màn hình, Lưu Văn Đào trong lòng thở dài, người này không cứu được, gọi cứu viện cũng không kịp. Với đồng môn này, bên ngoài phòng tuyến mấy chục con quái vật tranh cãi, chúng đang đến gần tôi. Thấy vậy, chúa thánh thần đang tiến lên, nhưng nền tảng 5 yếu tố lại nhanh hơn hắn một bước. Chủ nhân hãy xem giây phút tiếp theo của tôi. Nguyên tố ngọn lửa vô hạn ngưng tụ trong thiên địa, vô cùng hỏa diễm nguyên tố ngưng động giữa trời đất. Ngọn lửa đang bốc lên, chiếu sáng xung quanh đến cùng cực. Như ngày trọng đại đến, phòng cát, hàng chục con quái vật bị cắn đều đã bị tiêu diệt, ngay cả rác rưởi cũng không xứng. Trong khi đó, trên người tôi cũng lóe sáng 2 lần liên tiếp, cấp bậc trực tiếp tăng lên cấp 8, mới đến 10 phút đã được thăng cấp 2. Thật tuyệt khi thăng cấp ở rìa vực thẳm. Và lúc này, Lưu Văn Đào đang thở dài bỗng nhiên phát hiện chấm đỏ biến mất ngay lập tức. Điều này khiến hắn trực tiếp trợn to hai mắt. Nhanh quá nhỉ? Có lẽ là có thiên kiều đến rồi. Lưu Văn Đào cũng không có gì bất ngờ. Nếu có thể kéo vào đội quân phá oan thì tốt rồi. Thế là hắn lập tức phái người tra cứu thông tin về tôi. Bên kia sau khi tôi được thăng cấp 2, thêm 2 lần rút giải từ nữa. Hy vọng lần này có thể đến sát thủ. Sau tất cả, hiệu trưởng muốn tôi đại diện cho trường tham gia cuộc thi trao đổi, mà âm u chi thứ được tặng cho mà tôi vẫn còn chưa đọc. Chúc mừng bạn đã nhận bài giảng. Trảm Thiên Rút Kiếm Thuật truyền thuyết mục nhập từng ngày khen phụ. Trảm Thiên Rút Kiếm Thuật, mỗi cử động đều có thể tích lũy sức mạnh. 10 năm mài một kiếm thần kinh trước. Ngày qua ngày, ngày trọng đại đều ngạc nhiên đuổi theo nó. Tay có thể chạm vào bầu trời, nằm máng một phát vào hồn. Kỹ thuật rút kiếm chém trời này chẳng phải của sát thủ sao? Vì vậy, tôi vội vàng học cuốn sách kỹ năng từ đã và gọi nó ra. Khoảnh khắc tiếp theo, một cái bóng lập tức xuất hiện bên cạnh tôi. Trong bóng tối có một bóng người, nhưng vẫn không nhìn rõ hình dạng, như thể sinh ra trong bóng tối. Ngay sau đó, tôi đem Trảm Thiên Rút Kiếm Thuật thứ cấp ban cho hắn. Trảm Thiên Rút Kiếm Thuật ngữ ban tặng thành công, bởi vì gai của đại thanh lọc thành gai nguy hiểm. Tôi vội vàng kiểm tra bảng thuộc tính bên dưới. Đâm Tiên chất lượng huyền thoại cấp 7 tài năng. Đâm Tiên nắm giữ thuật ám sát vô cùng mạnh mẽ, sẽ mạnh mẽ hòa vào thuật ám sát của chính mình. Hắn từng nói chỉ cần thời gian đủ, dưới một đòn, các vị thần chọn ở lại trong bóng tối. Tăng sát thương cho lần tấn công tiếp theo. Mức tăng cuối cùng có thể đạt 500% với thời gian chìm vào bóng tối. Bảng kỹ năng, nó ít hơn nhiều so với nền tảng của 5 yếu tố và chúa thánh thần, nhưng chìa khóa là cái thứ hai. Trảm Thiên Rút Kiếm Thuật, tích lũy sức mạnh trước mỗi cuộc tấn công. Mỗi giây có thể tăng 1%, cường độ tăng sát thương một lần không giới hạn. Sau khi ra tay phải đánh lại, sức mạnh vô tuyến 3 chữ làm cho ta lắc lắc người. Ní mã này thật thái quá, vác đến xin tăng 1% thương tích không giới hạn. Thảo nào nói thời gian đủ để giết các vị thần trước cho bạn xem. Sau này sẽ là một con át chủ bài, cho dù chỉ là 1 tiếng. Đã gần 36 lần chinh phục rồi. Nếu tiết kiệm được 1 tháng, tôi cũng không dám cảm ơn chủ nhân. Đây là một tiếng hơi, giọng nói khàn khàn vang lên trong bóng tối. Không sao, tôi vẫy tay. Chỉ không ngờ còn là một cô gái trẻ con. Khoảnh khắc tiếp theo, phản hồi của người triệu hồi sẽ đến. Chỉ là so với nhục thân của chúa thánh thần cường đại hơn. Sự củng cố mà lần này mang lại cho tôi thay vào đó là sự nhanh nhẹn và bóng tối. Nó làm tôi sáng mắt lên. Vùng đất vốn tối tăm nhưng giờ đối với tôi lại sáng sủa như ban ngày. Về phần khoe đuổi theo khoa phụ, hiệu quả rất đơn giản. Với khoảng cách người dùng chạy, kích thước cơ thể của người dùng sẽ tiếp tục tăng gấp đôi. Cho đến khi dừng lại, tôi không ngần ngại, trực tiếp cho chúa thánh thần. Phù hợp đến hoàn hảo. Nếu là các chủng tộc khác thì việc theo đuổi khoa phụ này thật sự chẳng có tác dụng gì lớn. Tăng gấp đôi kích thước cơ thể là như vậy. Nhưng vấn đề là chúa thánh thần tự nó có huyết mạch tăng trưởng kích thước cơ thể. Thêm vào đó,
Đây quả thực là sự kết hợp của máu nóng, nhưng lần này lại không thể khiến nó thăng cấp. Xem ra truyền thuyết, nó không đơn giản như tôi nghĩ. Yêu cầu hỗ trợ. Nhân đinh đinh tọa độ 122.000, kẻ thù cấp 20 làm lãnh chúa cấp huyết ma trung tâm phù. Lúc này, huy chương trên ngực tôi bỗng nhiên vang lên. Đây là huy chương du lịch, không chỉ có thể định vị mà còn có thể ghi lại, coi như là tạm thời phá oan quân. Bằng chứng là mỗi người ra khỏi thành phố đều cần trang bị trung tâm huyết ma cấp 25, đồ tốt. Tôi nhớ trong nhiệm vụ phòng tuyến, có nhiệm vụ tiêu diệt sinh vật vực thẳm của lãnh chúa cấp 25. Phần thưởng tuyệt vời, huống chi là bách phu trường máu quái này, bản thân đã là một bảo vật. Trong khi đó, trong thung lũng máu, một người khổng lồ 3 mét đang liên tục tấn công một vùng vàng bảo hộ. Một thanh niên cầm gậy trong vùng bảo hộ, từng của cầu lửa phun ra, nhưng không có hại gì cho người khổng lồ. Còn hai người nữa chật vật trong vùng chiếu ánh sáng vàng, ăn đủ thứ, bù đắp cho sự tiêu thụ của chính mình. Người phụ trách vùng bảo hộ là một cô gái, lúc này sắc mặt tái nhợt. Pháp lực của tôi sắp không đủ rồi. Lời này nói ra, ba người sắc mặt lập tức tái xanh. Nếu vùng bảo hộ bị phá, họ sẽ không sống sót. Chốt tiệt. Có một sinh vật vực thẳm lãnh chúa cấp 25. Đội của họ đang ở rìa vực thẳm, hoạt động thường xuyên, đó là loại đội tiền thưởng đặc biệt. Máu ở gần đây, trong khoảng từ cấp 10 đến cấp 20, cũng là họ thường xuyên đến. Không ngờ hôm nay lại lật thuyền. Đột nhiên xuất hiện một cái lãnh chúa cấp 25 sinh vật vực thẳm, huyết ma bách phú trưởng. So với những con quỷ máu mà chúng thường săn, không biết phải mạnh mẽ bao nhiêu, đẩy họ vào tuyệt vọng ngay lập tức. Nếu không phải là tấm chắn bảo vệ của tường miểu miểu, họ đã chớt từ lâu rồi. Tôi không muốn chớt. Đừng hoảng sợ, tôi đã gọi hỗ trợ rồi. Ở đây không xa phòng tuyến, phải có người đến cứu chúng ta. Nhưng lúc này thấy đội huyết ma bên ngoài có vẻ mệt mỏi rồi. Thấp thỏm, huyết ma vốn đang lang thang bên ngoài nghe thấy mệnh lệnh, đập vào như sóng. Lúc này làm cho mấy người sắc mặt thay đổi lớn. Rất nhiều huyết ma tấn công đến đây, là chàng sẽ không tồn tại được lâu đâu. Nhưng khi 5 người tuyệt vọng, đột nhiên toàn bộ mặt đất đều đang chấn diệt. Đại đội trưởng huyết ma hét lên. Tất cả những con quỷ máu đã dừng cuộc tấn công vào vùng bảo hộ vàng. Tất cả nhìn về phía huyết ma hổ khẩu. Có phải là hỗ trợ đến không? Động tĩnh lớn như vậy, chẳng lẽ là đại quân? Nhưng hãy lắng nghe đôi chân khổng lồ đến âm thanh bước đi không có bất kỳ sự lộn xộn khiến mọi người trợn to mắt. Người nào có thể phát ra tiếng động kinh khủng như vậy? Mấy người vô thức nhìn về phía miệng hổ. Lúc này một thân hình vạm vỡ như núi trăng đang chạy tới. Mỗi bước trên mặt đất, tất cả đều phát ra tiếng vọng buồn tẻ và mạnh mẽ. Cái thân hình vạm vỡ này cũng kinh động đến bộ trưởng của huyết ma bảng. Hắn gầm lên, hình như đang cảnh báo, nhưng bước chân này là hơn 10 mét. 7-8 bước đã đến rồi. 5.000 quyền pháp thân rồng thật. Sống như sấm, một tiếng rồng gầm vang lên trong trời đất. Trong nháy mắt, một bàn tay như mây đen che khuất bầu trời, mang theo âm thanh phá không nhanh chóng đến, mà mục tiêu của bàn tay chính là cất ma. Xem tình huống này, mấy người sắc mặt lập tức trắng bệch. Một cú đấm kinh khủng như vậy, chắc chắn là họ đi rồi. Một tiếng nổ lớn, bàn tay khổng lồ rơi xuống. Trong nháy mắt như trời đất sụp đổ. Một tiếng động lớn chói tai, tiếng trống săn bắn liên tục, tiếng hét điên cuồng vang lên. Mặt đất nứt 6 vết nứt. Cả mặt đất đều run rẩy dưới bàn tay này. Trong một thời gian, địa ngục này im lặng. Sau khi nghe thấy tiếng động lớn, cơn đau dự kiến không xuất hiện. Mấy người chậm rãi mở mắt, thấy mình bình an vô sự, mà huyết ma tấn công bọn họ lại chớt rồi. Lúc này, huy chương của mấy người vang lên một giọng nói trong trẻo. Hỗ trợ kết thúc đối tượng, thoát khỏi nguy hiểm. Hóa ra tên khổng lồ đó đến để hỗ trợ chúng ta. Khi nhiều người ngạc nhiên, và một trong số họ hét lên, nhìn kìa, người khổng lồ có người. Mọi người nhìn theo hướng ngón tay. Tôi nhìn thấy người khổng lồ ở phía xa. Bây giờ đã thu nhỏ rồi, nhưng vẫn cao 3-4 tầng. Và chìa khóa là trên vai hắn còn có 2 người đứng. Lúc đầu tôi tưởng người khổng lồ đó cũng là quái vật ở rìa vực thẳm, không ngờ lại là hỗ trợ. Nhưng có gì đó không ổn. Xung quanh đây có những chuyên gia mạnh mẽ như vậy không? Đó là sinh vật vực thẳm cấp lãnh chúa cấp 25. Cứ như vậy một cú đấm đã chót rồi. Chắc là quân phá uyên hướng đến khu vực thứ 3, ít nhất cũng là thực lực cấp 3. Trong số đó, một công việc hiếm hoi từng thi đấu với huyết ma bách phú trưởng. Lịch sử tàu mô hình mới biết huyết ma bách phú trưởng đáng sợ cỡ nào. Chính mình đều 19 cấp rồi, vẫn là bị 3-2 quyền cho đẩy lùi. Xin nữa thì bị rớt. Sự tồn tại đáng sợ như vậy, bị một cái tát đập chớt. Rốt cuộc là ai? Tưởng miểu miểu nhớ lại người mình gặp, nhưng ai cũng không có chiều cao cao như vậy. Đây không còn là nghề nghiệp bình thường nữa. Đây là nên phát động kỹ năng điều tra một chút. Sắc mặt lập tức bị sốc. Người khổng lồ là vật triệu hồi. Nghe thấy vậy, mọi người còn chưa kịp bị sốc, tôi thấy người khổng lồ đang đi về phía họ. Đột nhiên làm cho toàn thân mọi người căng thẳng. Trong khi đó, ta nhìn xem bị giây phút 20 làm cấp linh chủ vực sâu sinh mệnh. Trong lòng rất bất ngờ, có vẻ như dãy chỉ số từng ngày của chúa Thánh Thần. Rất đẹp. Lúc này tôi liên tiếp thăng cấp 2, cấp độ đã đến cấp độ 10 và chúa Thánh Thần cũng bởi vì đẳng cấp đạt đến cấp 10 duyên phận, giải từ tính có hiệu lực. Nhận ra những kỹ năng mới, hình thức mới trong thể chất bá vương bẩm sinh, lần đến trung bình, thật tuyệt. Nếu bạn học biết trình độ hiện tại của tôi em rằng tất cả sẽ sợ chết. Tiếp theo, tôi bỏ tất cả những thứ phát ra vào ba lô. Chủ yếu là lõi của vực thẳm. Đây mới là phiếu đổi hàng công nghiệp quân sự. Lõi vực thẳm là thứ mà sinh vật vực thẳm nhất định sẽ xuất hiện sau khi chết. Chỉ là tôi cũng không biết có tác dụng gì. Sau khi thu thập tất cả mọi thứ, tôi và ngũ hành đế cơ từ trên vai nhảy xuống chúa Thánh Thần. Chủ nhân cảm ơn đã cứu mạng. Tôi là Tưởng Miểu Miểu, đây là đội của tôi.
Tiểu Miểu Miểu nhìn thánh nữ trời đầy cảm giác áp bức. Vừa rồi lời của Lý Oánh còn vang vọng bên tai anh. Một vật khổng lồ như vậy lại là một con thú triệu hồi. Nói cách khác, người này là một người triệu hồi. Xin chào, vì mọi người đều ổn, vậy tôi sẽ đi trước. Nhưng các bạn biết đấy, ở đâu còn có loại này nữa. Quái vật phát triển lại bảng báo. Tôi đang đi đây. Bỗng nhiên nghĩ đến vấn đề này. Sinh vật vực thẳm cấp bậc lãnh chúa này cũng quá thơm. Trực tiếp cung cấp cho tôi kinh nghiệm cấp 1,5. Nếu thêm một lô nữa, tôi sợ rằng tôi có thể lên cấp 20 trong vòng 3 ngày. Nhà văn ngôn Miêu Miêu cười khổ. Cái này huyết ma bách phu nhân ít nhất đều là khu vực thứ 3 mới xuất hiện. Đây là rìa của khu vực thứ 2. Bình thường, khu vực thứ 2 sẽ không xuất hiện thứ này. Gặp một lần có thể không chết đã là may mắn rồi. Làm sao chúng ta biết được còn có nơi nào khác có sinh vật vực thẳm linh chủ này? Được rồi, tôi đi đây. Con phải nhanh chóng nâng cấp đây. Tôi và đế cơ trở lại trên vai của chúa thánh thần. Bước đi. Sau khi tôi đi một lát, Miểu Miểu nhìn về phía Lý Oánh. Chuyện gì xảy ra với anh vậy? Nhìn chằm chằm vào người khác như một cô gái ngốc nghếch. Lúc này Lý Oánh sắc mặt yếu ớt. Vừa rồi người kia người biết có bao nhiêu cấp sao? Bao nhiêu cấp 30 hoặc 35 có thể giết lãnh chúa cấp 25 trong vài giây. Ít nhất cũng phải là chuyên gia cấp 3, là cấp 10. Lời nói của Lý Oánh giống như sấm sét, trực tiếp làm nổ tung đầu mọi người. Trong khi đó, bên kia tôi đang ngồi trên vai chúa thánh thần, đang sắp xếp thiết bị, đặt một số màu trắng, tất cả trang bị màu xanh lá cây đều ném cho thánh nữ. Cuối cùng chỉ còn lại một chiếc nhẫn, giữ thứ này trước. Có lẽ sau này tự mình có thể dùng. Sau đó tôi lại nhìn thấy một quyển sách kỹ năng màu tím. Kỹ năng tốt, tiếc là tôi không dùng được. Vì vậy, tôi trực tiếp để chúa thánh thần ăn. Đúng lúc chúa thánh thần giỏi nhất là dùng nắm đấm. Nhưng tôi đã tìm thấy chúa thánh thần sau khi ăn không có thêm một kỹ năng, mà là phía sau bá quyền thêm một cái sau. Phá vỡ bá quyền, truyền thuyết kể rằng có thể tấn công với một lớp sức mạnh bá thể. Bị tấn công sẽ gây 200% sát thương. Và kèm theo một lớp trạng thái vỡ, hủy bỏ hiệu quả điều trị. Mục tiêu bị phá vỡ, thời gian không thể điều trị được. Sách kỹ năng vừa rồi của chủ nhân có thể làm cho cảm nhận của tôi về bá quyền tăng lên một chút. Đây là trời thánh linh mở miệng khôi phục. Mắt tôi sáng lên, thì ra là như vậy. Vậy đến lúc đó mua thêm chút quyền pháp để bạn ăn tự lực. Tôi không nghĩ sẽ có hiệu quả như vậy. Cú đấm này mạnh hơn trước, ngang không biết bao nhiêu. Tiếp theo là rút dãy chỉ số. Vừa mới một cái tát tiêu diệt huyết ma, đưa tôi lên 2 bậc. Có treo không có nghĩa là không treo sao? Khoảnh khắc tiếp theo chúc mừng bạn đã nhận được giải từ tính huyền thoại. Truyền thuyết về dãy chỉ số kẻ di chuyển hư không. Nguồn tài chính. Người đi bộ hư không. Bạn là thú cưng của sự trống rỗng bẩm sinh. Người có thể trốn vào hư không để mọi người không thể phát hiện ra sự tồn tại của bạn. Sức mạnh của hư không không thể che giấu. Nguồn tài chính. Mục tiêu của mỗi người dùng chắc chắn sẽ làm rơi các mặt hàng có cùng chất lượng. Truyền thuyết kẻ di chuyển hư không cần phải nói, chắc chắn là giới hạn bé đó bây giờ đang ẩn mình trong bóng tối. Nhưng so với cái bóng hư không thì còn xa lắm. Nguồn tài chính này mặc dù đều có thể dùng được, nhưng tốt nhất là tối đa hóa lợi ích của dãy chỉ số. Rất tiểu quái cũng có thể có lợi nhuận nếu dùng để xóa. Tự nhiên là nền tảng 5 yếu tố được sử dụng phổ biến nhất. Nguồn tài chính cuộn dãy chỉ số cho thành công. Triệu hồi thú gai tiên thanh lọc thành hư không gai tiên. Ta mất gai tiên cư nhiên thanh tẩy. Cuối cùng cũng nhìn thấy cấp bậc trên truyền thuyết rồi. Phía sau có thêm một bậc nhất. Hóa ra truyền thuyết đến thần thoại còn có một khoảng cách. Khoảnh khắc tiếp theo, những con thú triệu hồi quen thuộc nuôi dưỡng sức toàn bộ cơ thể tôi một lần trong đầu nữa. Cảm giác được một số cảm giác kỳ lạ. Đây là sức mạnh của hư không sao? Cảm ơn trời. Đột nhiên bên cạnh tôi xuất hiện một bóng người mảnh khảnh. Đó là đường dây thứ cấp luôn ẩn trong bóng tối. Vì vậy, tôi vội vàng mở nguồn cảm hứng thuộc tính của dòng phụ. Vất 4 tiền chất lượng truyền thuyết 1 vàng và các tài năng kịp thời khác. Nắm vững địa điểm ám sát mạnh mẽ. Sẽ 1. Kiếm pháp mạnh mẽ hòa vào thuật ám sát của chính mình. Hắn từng nói chỉ cần thời gian đủ. Dưới một đòn, sự lựa chọn của các vị thần và ở lại trong bóng tối của hư không. Sử dụng sức mạnh của hư không để tăng mức sát thương tấn công tiếp theo. Thiệt hại cuối cùng có thể tăng 2000% và mang theo các cuộc tấn công của VOD không thể chữa khỏi. Chào anh, mức tăng 2000% này có phải là một chút bất thường không? Nhưng cũng mang theo sức mạnh của hư không. Nhưng dù có biến thái đến đâu cũng là triệu hồi của chính mình. Và phía bên kia, 5 hàng nền tảng sau khi cung cấp giải từ không có gì thay đổi đặc biệt. Hắn đang định hỏi tôi chuyện gì đang xảy ra. Đột nhiên nhíu mày đẹp, chủ nhân ở bên kia. Có người đang đến, cảm giác như bị săn đuổi. Tôi không khỏi cảm thán mình thật sự là người tốt thể chất. Tôi muốn giả vờ như không nhìn thấy và quay đi. Dù sao nếu là giết người trả thù, tôi không muốn dính líu đến chuyện này. Nhưng lương tâm bị săn đuổi nói, kẻ săn đuổi hắn là ma nhân. Và cô ấy còn là sinh viên của Đại học Giang Thủy. Nghe vậy tôi dừng lại. Ma nhân chính là người chuyên nghiệp đã nương tựa vào vực sâu. Thực ra là nhân gian. Lúc này mấy người truy sát hắn cũng chạy tới. Ngươi là ai? Chúng ta là đội săn quỷ, đang đuổi theo kẻ thù. Nghe vậy thì hét lên, chúng là ma thuật. Tôi ở đây để điều tra. Sinh viên Đại học Giang Thủy mất tích. Tôi thấy họ là chuyên gia cấp quận. Đẩy nhanh vực thẳm xuống. Ngươi còn muốn tiếp tục nói dối? Bạn xem cái nào của tôi giống như nói dối? Bạn chỉ muốn kéo người khác giúp bạn ngăn chặn thảm họa. Mày ăn cắp thiết bị của chúng tao, bây giờ còn dám đóng khung chúng tôi là người mài mòn. Tôi đã tận mắt nhìn thấy cái bẫy của anh. Dương Tâm lạnh lùng hừ một tiếng. Khoảnh khắc tiếp theo, một cỗ máy xuất hiện trong tay anh ta. May mà anh ta có máy ghi âm nhiệm vụ. Thấy vậy, Lý Khởi Chính biết không thể giấu giếm cũng không giả vờ trong trường hợp đó. Vậy thì phải rớt tất cả các ngươi. Lời nói rơi xuống, cơ thể hắn bắt đầu phình ra. Và người đứng sau anh ta cũng vậy. Trong nháy mắt liền biến thành một đầu quái vật. Đừng trách tôi vì đã cười.
Đổ lỗi cho bạn vì đã nhìn thấy thứ mà bạn không nên nhìn thấy. Chỉ là không nghĩ tới giây phút tiếp theo, một tia sáng trắng lóe lên trong khe nứt của hư không. Không gian nơi vết nứt đi qua đều bị phá vỡ. Với một tiếng, một cái đầu nhỏ rơi xuống đất. Là Lý Khởi Chính vẫn còn giữ thái độ cười lạnh trên mặt. Trong nháy mắt, ban đầu vẫn còn trong lễ hội mài người lập tức mất đi. Dương Tâm đang cảm thấy tuyệt vọng khi nhìn thấy cảnh này. Không nhịn được mở to mắt. Thật mạnh mẽ, không phải anh ta không chụp ảnh với Lý Khởi Chính, nhưng là bởi vì Lý Khởi Chính tự thân đẳng cấp. Thêm vào đó là sự đặc biệt của người và cuộc bao vây của những người còn lại, để hắn chỉ có thể chật vật chạy trốn. Nhưng bây giờ lại một chiêu bị dây rồi. Nhưng Dương Tâm nhanh chóng lớn tiếng nhắc nhở. Sức sống của người ta rất bền bỉ. Theo lời của Dương Tâm rơi xuống, cái kia không đầu thất thủ đột nhiên bắt đầu lên. Đầu trên sàn nhà đen, gửi lại cho xác chết không đầu. Chết tiệt, nó không tin một cuộc tấn công khủng khiếp như vậy có thể xuất hiện. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, chỉ nghe thấy một tiếng hét bá quyền. Chỉ thấy một cái bóng khổng lồ lập tức ập đến. Một tiếng động lớn. Lý Khởi Chính vừa mới hồi sinh thân thể, lập tức biến thành cặn bã, thấy chất thương tâm nhưng lại ngu ngốc. Đây là máy mài cấp 22, nhìn người chính là nương tựa vào vực sâu, được ban phước và che chở bởi vực thẳm. Chúng không khác gì những sinh vật của vực thẳm, thậm chí một số người mài mạnh mẽ, mạnh hơn sinh vật vực thẳm. Và trong vực thẳm, mài cảnh, con sẽ hưởng thụ kiểm tra thiệt hại thuộc về sinh vật vực thẳm, nhưng bây giờ lại bị hạ gục chỉ trong 2 chiêu. Hắn thậm chí bắt đầu nghi ngờ mọi thứ trước mắt. Có phải là ảo tưởng trước khi chết không? Rớt hết đi, tôi nhiều mắt nói. Bởi vì đây thực sự là mài người. Và tôi phát hiện ra rằng sau khi tôi vừa giết người đàn ông đó, vẫn có thể tích lũy kinh nghiệm. Đây là những người còn lại gặp ông chủ. Trong nháy mắt là giây. Không nói hai lời quay người liền muốn chạy. Nhưng trong khoảnh khắc tiếp theo, từng cây nho xuyên qua mặt đất, buộc tất cả màng máu muốn trốn thoát. Ngay sau đó một con rồng lửa xuất hiện trong không khí loãng, lập tức biến toàn bộ màng máu bên trong thành tro. Màu xám, âm thanh gợi ý kinh nghiệm liên tục vang lên. Nâng cấp của tôi lên cấp 11 ngay lập tức. Kinh nghiệm mài người cũng rất phong phú. Điều này làm tôi rất vui. Sau đó tôi nhìn về phía Dương Hân đầy vết thương. Tiểu Cơ giúp hắn trị liệu một chút. Nghe nói đấy cờ ngón tay một chút, một tia sáng xanh rơi xuống người Dương Tâm. Dương Tâm lập tức sửng sốt, bởi vì sau khi sử dụng kỹ năng, hắn có gợi ý, người triệu hồi thuộc về triệu hồi ngũ hành đế cơ, sử dụng kỹ năng cho bạn. Tốc độ phục hồi được cải thiện đáng kể, tăng 500% hiệu của phục hồi trong vòng 24 giờ. Kỹ năng biến thái như vậy, hơn nữa nữ nhân xinh đẹp như vậy lại là gọi ta. Dương Tâm đều không nhịn được muốn chửi thề. Tại sao chúng lại đuổi theo anh? Sau khi được điều trị, hơi thở của Dương Tâm ổn định. Hắn lấy ra một bảng hiệu, trên đó viết 2 chữ 5. Tôi là Dương Tâm, sinh viên năm 2 trường đại học. Tôi đã tìm thấy bờ vực thẳm, hạt nhân ông nhiễm của khu vực thứ 2. Mọi người đang bắt người chuyên nghiệp tiến hành bẫy. Hãy để sinh vật vực thẳm đến nhanh hơn, tôi phải quay lại ngay. Hy sinh làm ông nhiễm nói, tôi đã cẩn thận nắm bắt được thông tin quan trọng. Tôi nhớ là trong nhiệm vụ của đội quân phá có một nhiệm vụ tìm kiếm loài ông nhiễm, phần thưởng đó là phần thưởng trực tiếp cho cấp bậc. Nhưng còn sự hy sinh thì sao? Tôi chợt nghĩ, cái kia cấp 20 làm huyết ma trung tâm. Chẳng lẽ là bởi vì như vậy mới ra được sao? Đây là khu vực thứ 2 ở rìa vực thẳm. Cô nên biết, biên vực thẳm được chia thành 5 khu vực. Cô biết tại sao không? Tôi không biết, tôi lắc đầu. Cô giáo nói tôi cũng cảm thấy rất lạ. Chẳng lẽ sinh vật vực thẳm xâm lược còn muốn phân chia một khu vực không? Tại sao vực thẳm của khu vực đầu tiên sinh vật thì yếu hơn, càng về sau càng mạnh? Sinh vật vực thẳm không phải là những khu vực luyện cuộc sống đó. Bởi vì sức mạnh của vực thẳm là loài ông nhiễm. Thực ra loài ông nhiễm là lối vào sức mạnh của mỗi khu vực. Càng vào bên trong, sức mạnh của vực thẳm càng lớn. Và bây giờ những người đó đang lên kế hoạch gài bẫy, mở rộng loài ông nhiễm của khu vực thứ 2, tương tự với số vùng càng lớn và càng gần vực thẳm. Nếu ma quỷ thay đổi, nồng độ sức mạnh của vực thẳm từ khu vực 2 thành 5 sẽ trở thành một khu vực khác, giải phóng lõi năng lượng. Cho nên bây giờ phải trở về chuyển quân cứu viện. Tôi vừa kiểm tra chúng, ít nhất là gần cấp 30. Và số lượng rất nhiều. Nghe tin này trước mắt tôi sáng lên. Cấp độ 30 và số lượng rất nhiều. Chẳng phải kinh nghiệm sẽ tự đến sao? Bây giờ tôi đã có tận 3 con thú triệu hồi. Và tất cả đều có ưu thế riêng. Ma nhân cấp 30 được tính là cái thá gì? Đó đều là kinh nghiệm và quân công. Dẫn đường. Lời nói của tôi khiến Dương Tâm, người đang rời đi bỗng sững lại. Đó là một ma nhân cấp 30. Chúng ta vẫn nên quay lại gọi cứu viện. Không phải anh có huân chương sao? Khi cần thiết có thể thông báo cho đội quân phá uyên. Tôi đã phát hiện ra trước đây rồi. Khu vực thứ 2 xuất hiện huyết ma bách phu trưởng cấp 25. Chờ anh quay lại cứu viện. Có lẽ cái bẫy của họ đã hoàn thành từ lâu rồi. Dương Tâm nuốt nước miếng. Thấy vậy tôi nhíu mày. Nếu bạn không dám đi, vậy thì cho tôi chỗ ngồi. Được thôi, tôi sẽ đi với anh. Theo ta cái này dù mạo hiểm một lần. Với sự dẫn đường của Dương Tâm, tôi thấy sương mù đen trong không khí ngày càng dày đặc. Đất trên mặt đất cũng càng ngày càng đen kịt. Nhân tiện, bạn học trường gì vậy? Lợi hại như vậy chắc chắn là của trường đại học võ thuật phải không? Cô gái đó là con thú triệu hồi của ngươi sao? Thực ra tôi cũng rất mạnh đấy. Ở trường cũng là người nổi tiếng. Nói chứ, bây giờ anh đã lên cấp chắc chắn là trên cấp 20 rồi nhỉ? Sau khi Dương Tâm thả lỏng tâm trạng, miệng bắt đầu nói chuyện không ngừng. Tôi xoa xoa lông mày, bạn yên lặng một chút. Tôi hối hận vì đã mang cô theo. Và tôi mới cấp 11, còn phải chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh đại học nữa. Đầu Dương Tâm ông lên một tiếng. Hắn nhớ, lúc đó trên người tôi còn sáng lên một vầng hào quang thăng cấp. Nói cách khác, khi giết người ma đó, đối phương mới cấp 10. Con ngựa, đây là thế giới gì vậy? Dương Tâm lập tức tràn đầy cảm giác thất vọng. Mình đã lên cấp 18 rồi. Về sức chiến đấu còn không bằng người cấp 10.
Con phải chuẩn bị thi đại học. Học sinh trung học hiện nay có ai sánh được không? Tôi liếc mắt nhìn hắn. Có ai từng nói rằng cô nói rất nhiều không? Bạn đã nói cho tôi biết. Bây giờ hãy nói cho tôi biết. Tôi vừa nhìn vào mục nhập được rút ra. Một bên hỏi, truyền thuyết cổ xưa về vùng đất của Vạn Hỏa, có thể nuốt cả thiên hạ, kiểm soát thế giới, sức mạnh của tất cả ngọn lửa nắm giữ trong tay tăng lên đáng kể. Mỗi năm đòn có thể nuốt một loại dị hỏa. Tôi thấy cái này, không nói hai lời liền đưa cho đế cơ. Bản thân nền tảng được tạo ra từ sự gần gũi của ngọn lửa. Mặc dù bây giờ ngũ hành đều nắm giữ, nhưng nền móng thì thích dùng nhất. Phép thuật thuộc tính lửa, cộng với trang bị của bản thân và nhiều sản phẩm khác của đá này, nếu tất cả thực sự bùng phát, tôi không thể tưởng tượng nó sẽ đáng sợ như thế nào. Giải từ tính của cơ thể xương dễ địa thạch cho thành công khoảnh khắc tiếp theo. Ngũ hành nền tảng lập tức lên mộ Đại Phượng. Cô ấy một lần nữa lại cảm trong thấy chính mình một luồng sức mạnh khổng lồ trào dâng trong cơ thể mình, đã làm cho cô ấy có chút áp chế không nổi. Sức mạnh từ chủ nhân sắp lấp đầy cô ấy. Ngũ hành để cơ tiến hóa thành công, huyền thoại cấp độ hiện tại. Trong khi đó, trong đầu tôi cũng xuất hiện vô số cặp niềm tin của ngọn lửa. Thậm chí toàn thân đều bắt đầu có một ngọn lửa đang lưu động, rửa toàn thân tôi, làm cho hơi thở trên người tôi không thể không bốc lên. Xem tình huống này, Dương Tâm khí mạnh mẽ lại ngạc nhiên đây là sao? Bạn để những người thi tuyển sinh đại học còn chơi trong như lòng thế tôi nào? Cũng rất cảm thán. Bản thân quẻ thật sự là mở quá lớn. Dựa vào giải từ tính có thể khiến người triệu hồi liên tục thăng cấp. Là một người triệu hồi, tôi là một điểm yếu. Nhưng bây giờ sức mạnh của tôi hơn các ngành nghề khác cùng đẳng cấp. Sau khi Dương Tâm nghe được câu hỏi của tôi, sắc mặt có chút nghiêm túc, bắt đầu từ tự mình nhận nhiệm vụ. Nhưng nghe 10 phút, tôi mới nghe Dương Tâm nói đến rìa âm thanh. Điều này làm cho khuôn mặt nhỏ bé của tôi tối đi. Người phụ nữ này trông rất tốt. Làm thế nào để nói rằng cái miệng nhỏ cứ bơ la rất nhanh dưới sự dẫn dắt của cô gái. Một ngôi đền xuất hiện trong vụ việc, trông thật kinh khủng. Nhìn thấy điều này, tôi nói với không khí bên cạnh tôi, đi xem bên trong có người sống nào bị trói không. Nghe nói Dương Tâm vẫn còn nghi ngờ. Tôi nghe thấy một câu trả lời rõ ràng, để Dương Tâm toàn thân chấn động. Chính mình không phát hiện gần đây còn có người. Dương Tâm là sát thủ, đối với bí mật cũng là loại sát thủ, rất nhạy cảm. Bởi vì nếu kẻ thù cũng là loại sát thủ, bạn không thể phát hiện ra sự ẩn nấp đó của sẽ nhau. Là một cú đánh. Thậm chí nó sẽ không có bất kỳ sự kiện phản ứng nào. Con dao của kẻ thù sẽ cắt cổ hắn. Thẩm Thừa rốt cuộc được nuôi dưỡng như thế nào? 3 con thú triệu hồi này, mỗi cái đều không đơn giản. Chẳng lẽ Thẩm Thừa là cái gì thần hào gia tộc sao? Nhưng hắn nhớ, không có đại gia đình nào là họ gì. Người triệu hồi vốn là nghề đốt tiền. Thời kỳ trước có thể nuôi dưỡng một con thú triệu hồi, đó là sức chiến đấu cực mạnh. Thẩm Thừa có 3 người. Và cảm giác thế nào? Mỗi người đều có giày giết thực lực của mình. Cái này, chẳng lẽ người triệu hồi còn có cách chơi ẩn giấu khác sao? Trong khi đó, bên trong phòng tuyến, Lưu Văn Đào nghe thấy tôi gọi khẩn cấp. Thông tin được gửi lại. Ngoài ra còn có thông điệp của Lương Tâm và nó liên quan đến loại ông Nhiễm và Bảy. Điều này khiến hắn quyết định lập tức dẫn người đến bên này. Tiểu Tiên phụ trách đi điều tra đã trở về rồi. Bên trong chủ nhân chỉ có rất nhiều người quỳ trên mặt đất, không có người bị trói. Vậy thì tốt rồi, không ai thực sự không dễ làm sao. Khoảnh khắc tiếp theo tôi chỉ tay, gà con dùng pháp thuật mạnh nhất của người để tiêu diệt nơi đó. Kéo gì, tôi thích phóng to trực tiếp. Vân Ngôn Đế Cơ khẽ gật đầu. Giây tiếp theo lực lượng ngũ hành của toàn bộ thiên địa lúc này đều lập tức bị ngũ hành đế cơ hấp thụ vào trong cơ thể. Cơ sở 5 yếu tố của con thú sử dụng kỹ năng 5 yếu tố, 5 dòng phép thuật thiệt hại thêm 300%. Kéo dài 20 phút, chỉ thấy hơi thở của nền đất lập tức bùng nổ, không khí lên mây, đá rắn hơn. Đốt trời lần đầu tiên, cơ sở 5 yếu tố của con thú triệu hồi sử dụng kỹ năng đốt trời lần đầu tiên, hỏa thuộc tính sát thương tăng thêm 500%, kéo dài 10 phút. Lời nói rơi xuống, xung quanh nền móng xuất hiện một luồng lửa vàng, như một nữ thần lửa. Bột thiên hỏa liên, theo lệnh của nền tảng, ngọn lửa vô tận bùng cháy, dần dần ngưng tụ thành một bức tượng hoa sen đỏ khổng lồ. Dường như ở đây có thêm một vòng mặt trời chiếu khắp nơi. Dương Tâm trong cái nhìn đầu tiên, toàn thân cơ bắp đều bắt đầu không nhịn được mà run rẩy. Nghĩ mã này là cấp 11 có thể làm ra đòn tấn công sao? Trái tim nhỏ bé bị sốc vô cùng. Những người trong đền dường như cũng cảm nhận được một bên của trời đất. Chuyện gì vậy? Có một cuộc tấn công gần cấp 5. Chết tiệt, mọi người tấn công, phá hủy hoàn toàn ngọn lửa này. Đứng đầu là một người mặc áo choàng đen. Chỉ thấy một đạo màu đen sương mù bị hắn điều động, đột nhiên biến thành một bàn tay màu đen khổng lồ, chụp mạnh vào lửa. Không ngờ, bàn tay to sương mù này trong khoảnh khắc tiếp xúc với lửa, đột nhiên như nước sôi lên. Tiếng kêu liên tục vang lên. Làm sao có thể? Thái Minh nhìn thấy bàn tay vực thẳm của mình không có đủ sức mạnh để chống lại. Một khắc sau, xung quanh hắn bỗng nhiên bị màn sương đen bao phủ. Vực thẳm ban phước cho cơn thịnh nộ. Với sự xuất hiện của phép thuật chinh phục, bàn tay vực thẳm vốn sắp sụp đổ lại nhìn chằm chằm, điên cuồng chiến đấu với lửa, nhưng vẫn không thể ngăn được ngọn lửa khủng khiếp này, làm cho Thái Minh sắc mặt càng thêm nhợt nhạt. Làm sao có thể? Làm đi! Nghe vậy, người mày đằng sau lưng ngẩng đầu lên trời, tất cả trực tiếp mở ma hóa. Sắp làm rồi. Chỉ thấy một cái gần giống nhau, nhưng chỉ là hoa sen nhỏ hơn một chút cũng bay ra ngoài. Bùm! Ngọn lửa kinh hoàng lại trỗi dậy. Thấy sự tức giận này, Dương Tâm tập nuốt nước miếng. Hắn không biết nữa làm thế nào để mô tả cú sốc trong trái tim bạn, chỉ có thể lau mồ hôi trên trán. Loại tấn công này có thể phát 2 lần.
Khoảnh khắc tiếp theo, cả thiên địa đều lóe lên ánh sáng đỏ kinh khủng. Trước sau không một hơi thở, đã cố gắng hết sức để chống lại. Tên món ăn của hoa sen lửa đầu tiên, khoảnh khắc bị ngọn lửa khủng bố làm tan chảy, thậm chí còn không kịp hét lên. Phía sau ngôi đền mài, giống như kem đặt dưới nắng nóng, lặng lẽ tan chảy. Cuối cùng chỉ còn lại một bàn thờ. Đồng thời, đang hướng về bên này đến đây, Lưu Văn Đào sắc mặt giao nhau. Đột nhiên hắn ngẩng đầu lên, mặt sợ hãi. Cái gì vậy? Người theo sau cũng nhìn theo tầm mắt của hắn. Tất cả đều kinh ngạc ngây người. Tình huống đó là gì? Cuộc tấn công khủng khiếp này có chuyên gia cấp 5 đến không? Cái này cũng quá đáng sợ phải không? Họ thấy bầu trời đang cháy, vốn là bờ vực thẳm tối tăm quanh năm, trong khoảnh khắc này giống như trở về vực thẳm trước khi xâm lược. Mắt Lưu Văn Đào chấn động, rốt cuộc là ai ra tay? Và anh ấy nhìn về phía ngọn lửa đang bốc lên, chính là phương hướng mà Thẩm Thừa nói. Nhưng bây giờ hắn còn không dám đi qua, chỉ có thể lặng lặng nhìn ngọn lửa xa xa bùng cháy. Đây là một pháp sư phía sau hắn, nuốt nước miếng nói, mã này tối thiểu là cấp 4, thậm chí là cấp 5, hơn nữa còn là pháp sư chuyên nghiệp cực kỳ lợi hại, mới có thể giải phóng sự cô đơn. Gần đây có cường giả nào đến bờ vực thẳm không? Mắt Lưu Văn Đào phức tạp, đáng tiếc, huy chương chỉ có thể đơn phương truyền tải thông tin. Nơi xảy ra hỏa hoạn, rốt cuộc nơi hoa sen lửa bùng nổ đó rốt cuộc có chẳng lẽ là Phương Nguyên kia đến rồi? Nhưng Phương Nguyên không phải là pháp sư hệ gió sao? Làm sao có thể nắm giữ pháp thuật hỏa hệ mạnh mẽ như vậy? Nếu không, vậy người có phép thuật lửa mạnh mẽ như vậy là ai? Trong khi đó, đền cách đó không xa, Dương Tâm nhìn ngôn ngữ với vẻ mặt khó tin. Ngôi đền bị san bằng, không nhịn được nuốt nước miếng, nhìn nền tảng vẫn còn trôi nổi trên bầu trời. Cái này bạn nói cho tôi biết là cấp 11, bây giờ là cấp 13 rồi. Trên người Thẩm Thừa vừa rồi lại có 2 tia sáng nâng cấp nữa lóe lên. Trước khi gặp Thẩm Thừa, nếu ai đó nói với anh ấy, khi có người đón, có thể phát ra sức mạnh khủng khiếp như vậy, hắn chỉ biết ăn. Nhưng bây giờ khi nó thực sự xảy ra trước mặt anh ấy, hắn chỉ biết suy nghĩ nhanh thôi. Anh ơi, anh mua cái này ở đâu vậy? Tôi cũng không ngờ mình lại liên lạc trực tiếp. Nâng cấp 2 cấp độ cảm giác này vẫn rất tốt. Họ nói sau khi lên cấp 10, kinh nghiệm thu được sẽ nhiều hơn so với trước cấp 10. Chậm hơn rất nhiều. Có người lên cấp 1 lên cấp 10 có thể mất 1 tháng, nhưng từ cấp 10 lên cấp 20 có thể mất 1 năm. Điều quan trọng nhất là có thêm 2 cái nữa có thể hút. Sau đó tôi nhìn thiết bị nổ tung trên mặt đất, làm tôi rất vui. Quả nhiên nguồn tài chính lan lộn, lần này dùng cho nền móng là lựa chọn tốt nhất. Sau khi nhét mọi thứ vào ba lô, tôi trông giống như thứ cuối cùng còn lại trong đền thờ. Đó là một bàn thờ, trên bề mặt khắc chữ ký tự phức tạp và ở trung tâm lơ lửng một tinh thể. Bên trong viên pha lê chứa một khối năng lượng đen đậm đặc. Lần đầu tiên nhìn thấy thứ này, tôi cảm thấy ghê tởm từ tận đáy lòng, ngay cả sự ghê tởm về thể xác. Đó là loại ông nhiễm. Lúc này Dương Tâm nói, giờ hắn cũng biết, học sinh mất tích. Tôi em rằng nó được coi như một vật hiến tế để nâng cao chất lượng của trung tâm ông nhiễm này, để mở thêm sức mạnh của vực thẳm. Nhưng làm thế nào để lấy nó, tôi không biết. Nghe nói Dương Tâm có chút xấu hổ chủ nhân, tôi cảm thấy tôi có thể ăn hắn. Lúc này chúa thánh thần bên cạnh bỗng nhiên mở miệng, là tôi lắc đầu từ chối. Đồ của vực thẳm này vẫn là đừng ăn bừa bãi. Mặc dù tôi không lo lắng về sự phản bội của chúa thánh thần, nhưng vạn nhất chúa thánh thần bị vực sâu nhìn chằm chằm, hoặc là chúa thánh thần chắc chắn sẽ là trận chiến chính của tôi. Nếu con thú triệu hồi có hơi thở vực thẳm trên người, ai biết có ai mượn câu hỏi không? Tôi cũng không biết. Tự mình triệu hoán thú mang theo hơi thở vực thẳm thì sao? Đến lúc đó hỏi cô gái Liễu Như Yên này, tôi mới nhớ ra, tôi có bạn gái của một pháp sư quỷ. Tôi nhớ nghe của một phù thủy quỷ, hình như có chút liên hệ với vực thẳm. Bây giờ thứ này hay là tạm thời giao cho quân phá uyên trước đi. Và tại thời điểm này, một bóng người xuất hiện ở phía xa, đột nhiên làm tôi cảnh giác. Nhưng bên cạnh Dương Tâm rất nhanh đã nhìn rõ thủ lĩnh. Tiểu đoàn trưởng Lưu là ai? Xem trường hợp này, nữ tiên ngừng tiếp tục che đậy. Sức mạnh của hư không trên thanh kiếm của chính nền tảng trên bầu trời cũng phân tán pháp lực trong tay. Trời ơi, chúa thánh thần cũng làm dịu hơi thở mà ngài vừa huy động. Đây là vết thương mà người lái xe có thể gây ra. Sau khi Lưu Văn Đào đến đây, nhìn thấy khu vực vẫn đang phát ra sóng nhiệt, không nhịn được nuốt nước miếng. Mặc dù hắn đã nhìn thấy bàn thờ và loại ông nhiễm, nhưng anh ấy quan tâm nhiều hơn đến người vừa mới bộc phát ý định. Mấy người có thấy cuộc tấn công đó không? Lưu Văn Đào cho rằng họ cũng vừa đến đây không lâu, nhưng câu nói tiếp theo của Dương Tâm, hãy để mọi người ở đây hít thở không khí lạnh, nhìn thấy là do thú triệu hồi của Thẩm Thừa làm ra. Dương Tâm nghĩ đến sức mạnh gần như đốt cháy mọi thứ, ngay cả hắn cũng không phát hiện ra. Giọng nói của mình mang theo một chút sùng bái. Chờ đã, anh nói gì? Là Thẩm Thừa làm ra? Lưu Văn Đào sửng sốt, hắn nhìn thẳng vào tôi. Thấy vậy tôi gật đầu, thừa nhận thực lực của mình chắc chắn không giấu được. Dù sao sau này tôi còn phải lộ mặt nữa, giống như cuộc thi giao tiếp sắp tới. Tôi chỉ có thể chứng minh bản thân từng bước để có thể đứng bên cạnh Như Yên. Dù sao để bố vợ tương lai công nhận vẫn là một việc rất khó khăn. Bỏ anh, Lưu Văn Đào đều không nhịn được bùng nổ. Nghe vậy, mọi người đều trợn to mắt, nhìn thấy sự ngạc nhiên của nhau. Lúc đầu họ nghĩ đó là 4 hoặc 5 vàng bị tấn công bởi các chuyên gia, bây giờ nói với họ chính là con thú triệu hồi của Thẩm Thừa làm ra. Cái gì triệu hồi thú có thể bạo phát ra 4 cấp cung kích? Lúc này Lưu Văn Đào đột nhiên hỏi bạn học Thẩm Thừa, ngươi có hứng thú với phá uyên quân không? Quan tâm đến tôi, không ngần ngại gật đầu. Đó là lý do tại sao tôi đến đây. Vì bố mẹ tôi, bản thân là một thành viên của phá uyên quân. Trực tiếp của tôi khiến Lưu Văn Đào sửng sốt, nhưng hắn vẫn nhắc nhở một câu, phá oan quân không đơn giản như vậy đâu. Chúng ta là tuyến đầu tiên đối mặt với sự xâm lược của vực thẳm.
Bởi vì cha mẹ ta là Quân Phá Uyên. Vân Ngôn Lưu Văn Đào đột nhiên nghĩ đến cái gì. Họ Thẩm Hoắc Huyền Quân hai vợ chồng. Ngươi là loại con trai gì? Sắc mặt Lưu Văn Đào đột nhiên ngừng trệ, suy nghĩ trở về Thẩm Lãng vĩnh viễn đứng ở tuyến đầu và vợ anh ta, Mục Lâm. Không ngờ bạn không lớn lên được nữa. Nụ cười của Lưu Văn Đào thiếu đi rất nhiều khách sáo và chính thức, thân mật hơn một chút. Làm thế nào để lấy lõi ông Nhiễm của chú Văn Đào đi? Tôi cũng đánh gậy 10 tuổi, không chính thức như gọi tiểu đoàn trưởng Lưu nữa, mà là trực tiếp gọi lên sách. Điều này đòi hỏi một thiết bị ngăn chặn đặc biệt hơn. Lúc này đi lên một bóng người, trong tay hắn có một cái bình. Chỉ thấy hắn đi tới trên bàn thờ, lõi ông Nhiễm vẫn còn trôi nổi ở trung tâm. Như là bị cái gì hấp dẫn, lập tức đi về phía thùng chứa, ngay lập tức bị nuốt vào trong đó. Sách là gì vậy? Tôi ngạc nhiên khi thấy điều đó. Đó là hộp hư không. Nó được làm từ đá hư không, đặc biệt chứa lõi ông Nhiễm. Phần còn lại đợi chúng ta về rồi mới hấp thụ đi. Trong phòng tuyến, lần này, hai người là trung tâm của sự ông Nhiễm. Công lao cụ thể được phân bổ như thế nào? Tất cả công lao đều là của tỉnh thành, tôi chỉ dẫn đường thôi. Nghe vậy, Dương Tâm lắc đầu. Nếu không phải thành phố, hắn đã sớm chốt dưới sự truy sát của người ma rồi. Được rồi, tôi biết rồi. Các ngươi nghỉ ngơi một chút đi, ngày mai lại bắt đầu nhận huy chương. Văn Ngôn, tôi gật đầu. Cũng không kịp lúc này. Nạp rút thăm trúng thưởng trước, lấy thêm 2 giải từ tính nữa. Đúng rồi, tôi có rất nhiều lõi vực thẳm trong ba lô. Có thể thanh lý cùng nhau không? Tôi sẽ đưa cô đi. Bộ phận tiếp tế, vì anh không muốn nghỉ ngơi, vậy tôi sẽ để bộ phận vận chuyển chuẩn bị, bảo họ chuẩn bị huân chương bạc. Với đồng nghiệp này, bộ phận vận chuyển, những người trở về từ bờ vực thẳm đang bàn tán. Tất cả đều nói về những chuyện xảy ra ở rìa vực thẳm và quái vật. Chúng ta gặp phải sinh vật vực thẳm chúa tể cấp 25, huyết ma bách phu trưởng. May mà có một người khổng lồ giúp chúng ta mới sống sót. Có biết vụ bắt giữ ma quỷ máu chính không? Là người khổng lồ kia một cái tát đập vỡ mạnh như vậy. Mọi người la lên, thảo luận. Có phải là người khổng lồ thần thoại nghề nghiệp duy nhất không? Bất kể nghề nghiệp gì, có thể một cái tát tiêu diệt Lưu Ma Cốc. Chắc chắn là một số ông chủ cấp 4 hoặc cấp 5. Văn Ngôn, Tưởng Miểu Miểu khóe miệng nở một nụ cười. Hắn chỉ là một con thú triệu hồi cấp 9. Lời này vừa ra, lập tức khiến mọi người ở đây cười nhạo. Làm sao có thể? Một con thú triệu hồi cấp 9, một cái tát có thể tiêu diệt sinh vật âm vực lãnh chúa cấp 25. Chỉ sợ là người khác không lộ đẳng cấp đi. Hoặc có đạo cụ và thiết bị gì không? Lúc này ánh mắt của Tưởng Miểu Miểu đột nhiên xuất hiện một bóng người quen thuộc. Đó không phải là Tỉnh Thành sao? Nghe đây, mọi người đều nhìn về phía ánh mắt của Tưởng Miểu Miểu. Tôi thấy một chàng trai trẻ và một người phụ nữ xinh đẹp bên cạnh. Người này là ai? Chẳng lẽ là con trai đích tôn của một gia tộc lớn nào đó? Có thể để tiểu đoàn trưởng đi cùng, nhưng giây tiếp theo sẽ có người trả lời giúp họ. Hắn chính là tên triệu hồi cấp 9, một cái tát bắn chết phó giám đốc bảng máu cấp 25, nhưng bây giờ hình như đã lên cấp 12 rồi. Bông hoa này, mọi người đều ngạc nhiên, gây ra một cảm giác. Ở phía bên kia, tôi sẽ lấy lõi vực thẳm trong ba lô. Lấy hết ra, là mọi người sửng sốt. Lưu Văn Đào cũng cảm thấy rất khó tin. Tên này mới vào được bao lâu, lại rất nhiều sinh vật vực sâu như vậy. Chẳng lẽ là một lũ sát nhân hàng loạt? Kết quả thống kê cuối cùng gây sốc cho mọi người một lần nữa. Kết nối 46, tổng cộng 230 quân công, hạng 1113 viên, tổng cộng 1130 quân công. Mọi người đều không thể tin vào tai mình. Đây là hơn 100 sinh vật vực thẳm. Đúng rồi, còn cái này tôi nữa. Lấy ra cái kia cấp 20 làm lãnh chúa. Cốt lõi của huyết ma bách phù trưởng. Thứ này tôi giữ lại cũng không biết có tác dụng gì. Xem thư ký cẩn thận. Kết quả lấy dụng cụ đặc biệt xác minh một chút, miệng lập tức mở to. Đây lại là vực thẳm cấp bậc lãnh chúa thứ 2. Lõi sinh học, ní mã này cũng quá thái quá. Thứ này ít nhất cũng phải 500 quân công. Sau khi thống kê, thư ký kể tên một người thậm chí là chuyên gia cấp 2, không có khả năng đạt được nhựa công nghiệp quân sự. Năm 1960 công nghiệp quân sự mọi người đều mạnh. Lúc này, Lưu Văn Đào nhận một cái hộp từ tay người khác. Bên trong là một huy chương để công nhận đóng góp của đồng chí Thẩm Thừa cho Quân Phá Uyên, tìm thấy ma người cấp quận, âm mưu của các chuyên gia để nâng cao cốt lõi của ông giải quyết các cạnh của vực thẳm, hạt nhân ông Nhiễm của khu vực thứ 2. Theo đây ban thưởng huân chương Bạch Phá Uyên cho đồng chí Thẩm Thừa. Tôi vẫn chưa có phản ứng gì, nhưng những người còn lại thì như bị nổ nồi. Chỉ cần ở lại quận phòng lâu thôi. Mọi người đều biết huy chương bạc đại diện cho điều gì, nhưng cũng hoàn thành nhiệm vụ làm ông Nhiễm nói. Cái thứ đó không phải ít nhất người cấp 3 mới có thể hoàn thành sao? Sau khi tôi và Lưu Văn Đào rời đi, tiếng nói thảo luận về sách quân sự không chỉ không giảm, nó càng ngày càng lớn. Khi mọi người truyền miệng, ngày càng có nhiều người biết rằng có một bậc nhất rất nghiêm ngặt. Có những con thú triệu hồi cực kỳ đáng sợ, thậm chí lấy thân thể cấp 1 giây giết lãnh chúa cấp 2. Sinh vật vực thẳm, sâu dễ dàng. Lưu Văn Đào đem chuyện của tôi từng cái một nói với hiệu trưởng của tôi. Điều này làm cho hắn nghe sửng sốt một lúc. Cho đến khi cúp điện thoại, anh ấy vẫn chưa hồi phục. Cậu bé ngoan, một người chưa tốt nghiệp, học sinh trung học nhận được huân chương bạc. Hắn không nhịn được cười ha hả. Đã có thể tưởng tượng những người bạn cũ khuôn mặt sau khi nhìn thấy sức mạnh của Thẩm Thừa. Trong khi đó, phía bên kia trở lại phòng nghỉ, tôi rút một cái. Chúc mừng bạn đã nhận được huyền thoại. Truyền thuyết mục uống máu cuồng tín trí tôn cốt. Sinh ra là tối cao, 3 đại thần thông. Sinh ra để tu luyện, hành động vì muôn đời.
Đánh bại kẻ thù có thể rút máu để khôi phục sức mạnh, càng đánh càng mạnh. Hai mục này không cần phải nói, tất cả đều cực kỳ thích hợp với chúa Thánh Thần. Trong số những người triệu hồi hiện tại của tôi, chỉ có chúa Thánh Thần mới cần sức mạnh thể chất hơn. Vị trí của tôi đối với chúa Thánh Thần là một chiến binh, xe tăng, cố gắng đến gần loại toàn năng nhất có thể lấp đầy bất kỳ chỗ trống nào bất cứ lúc nào. Hơn nữa, nguyên mẫu của chúa Thánh Thần này, người không Liễu Như Yên tặng cho tôi, coi như là ta cùng Liễu Như Yên tình cảm chứng kiến. Mục nhập cổ tối cao cho thành công, uống máu cuồng tín mục nhập cho thành công. Chúa Thánh Thần thanh tẩy thành chúa tối cao, huyền thoại cấp bậc hiện tại. Ta nhìn trời cao chí tôn cực kỳ sang trọng mặt đầy. Nếu lấy ra, tôi sợ nó sẽ làm mù mắt nhiều người. Trời nhiều mây quá, nhưng kích thước cơ thể của thiên thượng chí tôn thật sự quá lớn. Nếu thành phố bị tấn công, không thể triệu hồi nó được. Đến lúc đó tương đương với giảm một sức chiến đấu. Xem ra phải tìm có kỹ năng nào có thể thu nhỏ cơ thể không. Ngày hôm sau, tôi trở lại thành phố. Tôi đến tiệm cầm đồ trước, xử lý thiết bị và vật liệu của tôi rồi, bởi vì tôi cần tiền để mua đồ. Rồi tôi về nhà, mở một trang web đặc biệt bằng điện thoại di động, trực tiếp mở chế độ mua điên cuồng. Sau khi mua hàng, hiệu trưởng Phương Nguyên gọi cho tôi. Nói là một bản sao công khai mới do chính phủ mở, đánh giá cấp 10 đến cấp 20. Hiện tại rất nhiều khó khăn vẫn chưa ai thông quan. Nếu thông quan hải quan sẽ có. Phần thưởng đầu tiên hỏi tôi có hứng thú không. Nghe nói có phần thưởng, tôi không nói hai lời trực tiếp cứng rắn xuống. Phần thưởng không quan trọng. Điều quan trọng nhất là tôi không rảnh rỗi. Sáng sớm hôm sau, tôi đến cái đó gọi là ma, chuyên bản sao công khai của thung lũng săn bắn. Vì nó là bản sao công khai, có rất nhiều chuyên gia ở đây đang la hét. Tôi định trải một bản ghi ngắn. Hiện tại bình thường và ưu tú đã qua rồi, chỉ còn lại khó khăn, ác mộng và địa ngục 3 cấp độ không ai thông quan. Chỉ là tôi vừa chuẩn bị nhập bản sao tôi nhìn thấy một người quen, anh trai của Giang Lâm đến Giang Doanh. Nhưng lúc này Giang Doanh không có chút kiêu ngạo nào trước đây, thay vào đó, tất cả các bạn đều là rác rưởi sao. Kỹ năng đó có khó tránh không? 4 người bên cạnh đỏ mặt, nhưng cũng không dám nói gì. Lần này chúng ta hợp tác tốt, nhất định phải lấy được. Nhìn bạc về phía lối vào bản sao, đang đưa người vào, tôi nghe thấy một giọng nói hơi mỉa mai. Cứ như thể anh có thể phá kỷ lục vậy. Nghe vậy, mọi người ở đây đều nhìn người xưa, lập tức bàn luận. Là Liễu Bạch của nhà Liễu gia. Tôi nghe nói họ đã thử nó ngày hôm qua, cấp bậc cao nhưng vẫn thất bại. Không biết hôm nay có chắc chắn không? Nghe nói là người nhà họ Liễu. Tôi nhìn qua, mặc dù đã quen với Liễu Như Yên 3 năm nhưng rồi, sự hiểu biết của tôi về gia đình Liễu vẫn còn rất ít, thậm chí còn chưa từng thấy người nhà Liễu. Nhưng tôi đã nghe nói về Liễu Bạch, anh họ của Liễu Như Yên, cũng là một trong những người phụ trách đối ngoại của gia đình Liễu. Lúc này Liễu Bạch khoanh tay thản nhiên nói: Ta chỉ đến để cảnh cáo ngươi. Gần đây động tác của các ngươi sạch sẽ hơn ta một chút, để thu thập thông tin về anh rể tôi. Ai cho ngươi cái gan? Nghe vậy, tôi có vẻ bối rối. Chị dâu Giang Vân cũng cười lạnh nói: Thẩm Thừa sao lại thành anh rể nhà các ngươi? Một cái chân của bạn cũng có thể vào nhà bạn. Nhà họ Liễu các ngươi cũng quá xa đọ. Nếu không thì em gái tôi thích là được. Nhưng tại sao tôi nghe nói em trai bạn cũng thích em gái tôi? Hơn nữa hình như còn đang mặt mũi đặt thua thì phải ăn hết nhà vệ sinh của cả trường à? Nghe nói Giang Doanh mặt đen, chết tiệt. Còn có thằng ngốc của Giang Lâm nữa, mất kỹ năng thì thôi, bây giờ còn mất mặt trong mắt những người còn lại. Đây không phải là anh trai ngốc của Giang Lâm sao? Lúc này một người khác tôi quen cũng xuất hiện. Là anh trai tốt của tôi Vương Dị. Chẳng lẽ Vương gia các người cũng muốn xen vào trong này? Mày nói cái quái gì vậy? Thẩm Thừa là anh trai tôi, cậu là ai? Vương Dị hừ lạnh một tiếng. Lúc này đột nhiên đem tầm mắt của hắn quét đến một đao. Người quen, đó không phải là Thẩm Thừa sao? Thấy bị phát hiện rồi, tôi đi thẳng qua. Sao anh lại ở đây? Vài ngày sau khi thấy tôi mất tích, tôi đột nhiên xuất hiện ở đây. Vương Dị có chút nghi ngờ. Tôi đến để phá phó bản. Phá phó bản, đây là cấp 10. Hắn biết trên người Thẩm Thừa nhất định có chỗ đặc biệt. Nếu không thì làm sao có thể. Mẹ người khổng lồ núi đã vượt qua con lợn rừng ở độ khó của địa ngục. Nhưng cũng không đến mức đã lên cấp 10 rồi chứ. Bạn biết đấy, anh ấy cũng chỉ mới cấp 7. Hay là trong nhà bạn đã bỏ ra nhiều tiền tránh hình phạt kinh nghiệm, liên tục để anh ta phá phó bản. Tôi đã lên cấp 12 rồi. Nghe nói cấp 12 Vương Dị lập tức mở to mắt. Những người còn lại ở đây cũng sửng sốt. Họ cũng nghe thấy cuộc trò chuyện vừa rồi. Người này chính là Thẩm Thừa của trường trung học số 1. Không chỉ liên quan đến 3 gia đình. Và anh ấy đã lên cấp 12 rồi. Không phải họ vừa mới tuyệt tình không lâu sao? Bản sao công khai này có quan trọng không? Sao nhiều người đến thế? Tình hình hiện tại của anh ấy, phó bản này nên liên quan đến những thứ không nhỏ. Nếu không, không thể nào ngay cả nhà Liễu và nhà Giang cũng phó bản này không ảnh hưởng đến cá nhân. Nhưng đối với các gia tộc và tổ chức lớn, ảnh hưởng đến sự hỗ trợ của chính phủ. Nhà họ Liễu gần đây nghe nói nguồn nguyên liệu dược phẩm bị ảnh hưởng. Họ muốn tạo ra một nơi ở tầng sâu. Chắc là vì nơi đó mà đến. Còn anh thì sao? Nhà chúng tôi là chuyện khác. Đối với vận chuyển mà Khương gia hẳn là định cướp cái kia chuyển phát nhanh đi. Thì ra là như vậy. Tôi sờ cằm suy nghĩ, nếu như nhà họ Liễu cần, chỉ bằng tiếng anh rể của Liễu Bạch, ác mộng và kỷ lục khó khăn có thể cho gia đình Liễu. Vương gia khó khăn cũng được, dù sao cũng vô dụng với cá nhân tôi. Muốn ghi chép khó không? Tôi sẽ dẫn các bạn đi. Tôi nhìn Vương Dị và cười. Không chỉ có hắn sửng sốt, mọi người ở đây đều sửng sốt. Vừa vào phó bản, một đợt nắng nóng đang đến. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, cảm giác sảng khoái đột nhiên lan tỏa toàn thân tôi. Với sức mạnh thể chất hiện tại của tôi, tại sao phải chống lại hình phạt? Đợt nắng nóng này đối với tôi là chuyện nhỏ. Ngược lại còn để tôi thêm một cái nữa, đốt trong môi trường nóng. Sát thương tấn công năng lượng giảm 40%. Lúc này, hai con quái vật đầy lửa xuất hiện. Xem cái này, tôi mở bảng thuộc tính kiểm tra một chút. Thú dung nham cấp 16.
Kỹ năng đầu ngọn lửa treo đốt cháy vầng hào quang thật sự rất tốt. Không trách ngay cả nhà Giang dẫn đầu tiểu đội cần phải thử nhiều lần như vậy. Sức mạnh của vầng hào quang thiêu đốt này vẫn rất mạnh. Tôi cảm thấy khi con thú dung nham này đến gần, ngay cả mức độ nóng của tôi cũng cảm thấy nóng. Chưa kể những người còn lại, nhưng chỉ có vậy thôi. Gà con, làm đi. Vốn là thiên đường tối cao nhỏ bé, mở khóa ngay lập tức, hơi thở khủng bố cũng đang được giải tỏa. Chỉ thấy hai con thú dung nham vẫn chưa kịp sử dụng kỹ năng, một nắm tay khổng lồ rơi xuống ngay lập tức, trực tiếp đập vỡ nó thành từng mảnh. Tôi không lãng phí thời gian, dùng ngũ hành đại độn để lao về phía núi ở xa. Với đồng nghiệp này, nền tảng nội trong không khí, ngọn lửa vô tận ngưng tụ trên tay hắn. Thiên thượng chí tôn cũng chạy theo sau lưng ta. Trong khi chạy, thân hình bắt đầu trở nên điên cuồng, báo động những con quái vật trên đường đi. Nhưng họ vừa cảm thấy, chỉ thấy một cái tát lớn chụp lại. Con thú dung nham nào? Dung nham thú trực tiếp nghiền nát dưới cái tủ lớn này. Hơn nữa thiên thượng chí tôn và nền tảng cũng rất biết phối hợp. Một người quét sạch quái vật trên một phó bản, thậm chí còn chưa lộ mặt đã bị trực tiếp dây rồi. Trong nháy mắt đã đến cuối giai đoạn đầu tiên, chỉ thấy một con nhện khổng lồ màu đỏ xuất hiện. Sau khi thấy chúng tôi đến, hãy hét lên điên cuồng. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, nền móng phía sau tôi đưa tay ra và nắm nhẹ nhàng. Đặc tính ngọn lửa mạnh mẽ xung quanh lập tức bị nền móng toàn bộ hút đi. Có đại ngũ hành thuật và địa thạch, thêm 4 nền tảng của thung lũng. Ở nơi đầy yếu tố lửa này, nó giống như bạn là tối cao. Trong nháy mắt một bàn tay to đầy lửa bắt con nhện này đi. Sau đó bóp mạnh một giây. Tôi thậm chí còn không nhìn rõ thuộc tính của con nhện này. Chỉ còn vài giây. Chủ nhân, tiếp tục đi. Không có sinh vật nào có thể cản đường bạn. Tôi gật đầu, tiếp tục điều khiển đại đội ngũ hành vượt qua đồng bằng ven sông vào đài phun dung nham. Khu vực đài phun dung nham này hơn cả đồng bằng dung nham. Nếu một người không may mắn bị trúng, vậy thì cái mạng này coi như xong rồi. Vì vậy ta vội vàng dục linh huyết khiên chắn. Ngay lập tức một hộ chiếu trong suốt bao phủ toàn bộ cơ thể tôi. Đây là do 10% khí huyết của thiên thượng chí tôn. Tôi nhìn vào tấm chắn rộng gần nửa mét, mỉm cười. Dung nham này phá vỡ lá chắn của tôi trước đã. Tôi thậm chí không cần phải lo lắng về dung nham phun giấm, chạy nhanh về phía sâu. Trong khi đó, thiên thượng chí tôn đang trên đường chạy không ngừng. Thân hình đã gần 20 mét rồi. Nhìn đi, đó là một tòa nhà. Trong mắt thiên thượng chí tôn như muỗi. Một cái tát một cái giống như chơi đùa. Không có chút áp lực nào đã đến ngôi mộ giai đoạn 2. Chỉ thấy một con vật khổng lồ đang chuẩn bị nhảy ra khỏi hồ dung nham. Nhưng có một con thú còn nhanh hơn hắn, nhấn mạnh vào hồ dung nham. Một tiếng nổ lớn, nhân thạch cự ma lập tức ngơ ngác. Chuyện gì vậy? Tại sao bạn vừa đi ra ngoài? Bị một cái tát ép lại rồi. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, sức mạnh khủng bố đang điên cuồng nghiền nát toàn bộ cơ thể hắn. Thậm chí cả dung dịch của hắn không thể bảo vệ khuôn mặt giai đoạn 2 của anh ấy. Con trùm nham thạch giai đoạn 2 thậm chí còn chưa kịp thò đầu ra. Mà lúc này tôi cũng đã đến giai đoạn thứ 3. Nguy hiểm bất thường ở đây. Ngay cả Giang gia phá nhiều lần như vậy cũng không tìm được cách kiềm chế. Nhưng với tôi, trùm cuối không có gì khác biệt. Chưa kể khó khăn, sau khi tôi vào hẻm núi Mai, một con quái vật lửa khủng khiếp từ trung tâm của hẻm núi, âm thanh như tiếng chuông. Ngươi dám rớt thuộc hạ của ta, từ bỏ đi, vị vua vĩ đại đang che chở ta. Ngươi là kẻ tiếp theo. Một bông sen đỏ xuất hiện, trong khi đó che hơn một nửa hẻm núi Mai. Bạn đi xuống, coi hoa sen như của bóng. Bàn tay thứ 8 bị ép xuống. Trong khi đó, những người không làm gì ngoài kia thỉnh thoảng liếc nhìn trên một viên đá bên cạnh phó bản. Khoảnh khắc tiếp theo, xuất hiện kỷ lục rồi. Mọi ánh mắt đều nhìn qua, chỉ thấy trên đó xuất hiện một tin nhắn. 3 phút 12 giây, mọi người đều ngu ngốc. Không phải bạn ơi, sao bạn khó khăn? Kỷ lục cấp độ nhanh hơn cấp độ bình thường. Và phó bản có thể thực sự được hạ trong vòng 5 phút không? 5 phút mà không có quái vật, chỉ chạy bản đồ cũng không kịp rồi. Nằm máng thẩm ca bò. Vương Dị tỉnh lại, lúc này mới phát hiện anh trai hắn chính là một cái đùi vàng. Mà tập hợp một cái chiến đội Giang gia cùng Tô gia vẫn chưa ra, ngay cả chiến đội Vương gia bọn họ cố ý chế tạo. Có lẽ bây giờ ngay cả giai đoạn đầu tiên cũng chưa được giải quyết. Vì vậy, xong tôi vừa ra khỏi phó bản, vội vàng chạy tới. Thẩm ca giỏi quá, không có gì ngạc nhiên khi bạn có bạn gái là Hoa Khôi. Mặc dù là anh em, nhưng thật sự ngưỡng mộ. Đã nói rồi, anh bạn. Đế Cơ bên cạnh Văn Ngôn liếc mắt nhìn tôi. Bạn nói thế nào? Hình như bạn đã cố gắng nhưng quên rồi. Đi, chủ nhân thích là được. Đây hẳn là trang bị trong tiểu thuyết. Nhưng nói, Thẩm ca, người đã giải quyết thế nào với tên dạ ma cuối cùng? Nghe được câu hỏi này mọi người đều tò mò. Không phải là ông chủ cuối cùng có một người anh em triệu hồi, hơn nữa còn có chiêu lớn tấn công toàn diện không? Thậm chí nói, nếu không rớt nó trong thời gian giới hạn, tướng quân ma cũng sẽ mở dạng thứ 2. Toàn bộ hẻm núi ma sẽ chảy dung nham. Nếu không biết bay, về cơ bản là tiêu đời rồi. Nhìn tướng quân Văn Ngôn ta sửng sốt một chút. Hình như tôi không nhìn thấy thuộc tính của tướng ma. Kỹ năng hạt nhân được kết hợp giữa nền tảng và kho nhỏ, trực tiếp bị đập chớt rồi. Gọi bình thường đi. Nghe nói mọi người đều ngơ ngác gọi đại ca. Cô có muốn nghe những gì cô nói không? Cứ gọi là đánh bình thường là được. Vương Dị gãi đầu. Chẳng lẽ Thẩm ca, anh không nhìn thấy ma tướng quân? Không có khả năng. Tôi nghe nói hầu hết mọi người đều chớt trong Tây Viêm ma tướng quân. Mọi người cũng nghi ngờ, làm thế nào để nghe thẩm thừa? Giống như chưa từng thấy Viêm ma tướng quân. Sao chép còn có phương pháp chuyển nhanh không? Không có cách nào đâu. Mọi người bắt đầu bàn luận. Nhưng câu tiếp theo của tôi trực tiếp làm họ im lặng. Tôi thấy rồi, nhưng đã chớt. Tôi không thấy rõ thuộc tính.
Làm sao biết hắn có kỹ năng gì, nhưng vẫn mất một chút công sức. Ít nhất cũng phải để thú triệu hồi của tôi được tung ra chiều cuối. Vương Dị khóe miệng hút thuốc, không thể không nhìn một chút. Hai người bên cạnh tôi, như một đứa trẻ. Và cái kia, Vương Dị thu hồi tầm mắt, quá đẹp quá nóng hắn cũng không dám nhìn. Vì vậy, tiếp theo để giúp nhà Vương lấy được hồ sơ, tôi đưa người nhà họ Vương vào lại bản sao. Sau 2 phút rưỡi, tôi và Lôi Tố đã ra ngoài và mọi người vẫn chưa phản ứng. Tôi thấy trên bia đá ghi chép đã làm với công ty kinh doanh của Vương gia. 2 phút 34 giây. Anh Thầm, anh thật sự rất giỏi. Khi tôi đi tiểu, bạn sẽ hoàn thành một bản sao. Vương Dị xem kỷ lục 2 phút rưỡi, cười lên đi. Nhưng Thẩm ca làm như thế nào? Vương Dị nhìn về phía Lôi Tố. Nhưng chuyện này của Lôi Tố hình như vẫn chưa qua khỏi. Tôi cũng không rõ. Khi tôi bước vào, mắt tôi bị ánh sáng trắng bao phủ. Không lâu sau là nghe thấy tiếng thông quan hải quan. Nghe vậy, mọi người không nói điều này cho thấy rằng Thẩm Thừa đã không dùng sức trong lần đầu tiên. Không hề cố gắng, chỉ là để chứng minh mình có thể thông quan hải quan. Lôi Tố này thật sự là hàng treo. Nói một câu không hay, cho dù là Thẩm Thừa mang theo một con chó cũng có thể phá bản sao này cũng khó quá phải không? Không trách Giang Doanh kia lâu như vậy đều không phá. 15 nhân vật này xuất hiện, dẫn đầu chính là Liễu Bạch. Nhưng khi ánh mắt của Liễu Bạch bay đến bia đá, cả người lập tức sửng sốt, chỉ thấy hồ sơ thuộc về công ty của Vương gia treo sáng trên đó. Bạn biết đấy, viên đá ghi chép này chỉ cần không kỷ lục này sẽ luôn ở trên đó, không phải để giả vờ, mà là có thể mang lại lợi ích đáng kể cho thế lực. Hướng Giang gia Vương gia, Liễu gia thành viên nòng cốt của họ, nó thực sự được kết nối bằng máu. Đội huấn luyện, công đoàn, công ty, vân vân, chắc chắn là cần tuyển dụng những người nhiều chuyên gia tương đối mạnh, hoặc những người có tài năng cũng vậy, xem xét dựa trên sức mạnh. Và treo trên tấm bia ghi chép này, chỉ cần là nhìn thấy bia đá, có thể nhìn thấy tên của thế lực của bạn. Điều này tương đương với một loại quảng cáo anh rể xin mang theo. Lúc này Liễu Bạch vẻ mặt cười đen đến bên cạnh tôi. Quả nhiên ánh mắt của cô gái là cao. Có thể, nhưng tôi chỉ có thể nhận phần thưởng đầu tiên. Vậy tự nhiên kinh doanh là kinh doanh, tình bạn là tình bạn. Anh ơi, nếu không anh đưa em vào đi. Tôi cũng muốn tìm hiểu ý tưởng thông quan hải quan. Không thành vấn đề, nghe tôi đồng ý rồi. Liễu Bạch vội vàng theo tôi vào bản sao. Sau 5 phút, Liễu Bạch mặt buộc từ trong bản sao đi ra. Nguyên bản còn đang bàn luận phải mất bao lâu, mọi người đã im lặng. Cái này chậm rồi, nhưng cũng không chậm lâu. Vấn đề là đây là cấp độ ác mộng. Ghi lại 5 phút 11 giây của gia đình tôi trên bia đá. Tỉnh thành này rốt cuộc thông quan như thế nào? Nhưng bây giờ còn có thể đánh dấu ghi chép không? Những người còn lại còn chơi lông gà. Ác mộng cấp 5 phút. Con ngựa này còn là người không? Lần này cảm ơn anh rể. Liễu Bạch cũng không biết nói thế nào. Hắn chỉ biết mình đi vào, tầm nhìn đã được bao phủ bởi Nhà Trắng. Nhưng vì lý do phù thủy, hắn có cảm giác tốt hơn Lôi Tố. Nhận thức được thực ra mình đang di chuyển nhanh. Và hắn cũng thấy chính mình trên người hẳn là bị thêm một cái gọi là ngũ hành, bị áp dụng một kỹ năng gọi là của nhĩ mã này cũng quá nhanh. Cuối cùng anh ấy cũng hiểu tại sao hồ sơ của Tỉnh Thành có thể nén đến trong vòng 5 phút. Đây hoàn toàn là toàn bộ hành trình dùng tốc độ chạy. Và quái vật hẳn là giao cho con thú triệu hồi của hắn giải quyết. Nói chuyện sau, bây giờ tôi sẽ đi lấy bản sao địa ngục. Bản sao địa ngục hẳn là không đơn giản như vậy. Tô Thuần Khúc Liễu Trắng gật đầu. Bây giờ xem Tỉnh Thành càng xem càng thích. Em rể mình nhí mã cũng quá mạnh trong tầm nhìn của mọi người. Tôi đã vào bản sao một lần nữa. Tôi vừa vào thì cảm thấy có gì đó không ổn, bởi vì sóng nhiệt cũng quá thái quá. Ngay cả sức đề kháng của tôi cũng cảm nhận được cực kỳ nóng khủng khiếp. Khoảnh khắc tiếp theo 8 đầu, gần 6 quái vật dung nham xuất hiện trong tầm mắt của tôi. Xem này, tôi vội vàng kiểm tra bảng thuộc tính của quái vật. Nham tương thú cấp 20, kỹ năng ngọn lửa đầu búa, đốt hào quang, nghiền máu, sâu thẳm bán phước khi ở trong môi trường lửa. Toàn bộ tài sản tăng 20% và có thể chuyển thành trạng thái ngọn lửa. Giảm 40% thiệt hại vật lý. Đang ở trong tình trạng trú ẩn của vực thẳm. Sát thương tấn công giảm 20%. Đây là sinh vật vực thẳm sao? Sau khi đọc thông tin về thú dung nham, tôi phát hiện ra miễn trừ vật lý, tổn thương yếu, cộng với gậy của riêng bạn. Chẳng lẽ bản sao này sẽ trở thành bờ vực thẳm? Nếu không tại sao lại có trạng thái trú ẩn vực thẳm? Ga con đừng ở lại. Thứ làm may khi cần thiết. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn với bản sao này. Nghĩ chỉ có thể thử thông qua nhanh chóng. Sau đó nhanh chóng đi ra ngoài. Khoảnh khắc tiếp theo, Thiên Thượng Chí Tôn mở khóa toàn thân hình thái của mình, hướng về phía 8 tên khổng lồ ven sông kia, và tôi bay bên cạnh nền tảng, đồng thời mở ra liên kết ma thuật và lá chắn lâm tuyết để bản thân không bị dây. Nhưng trên đường bay tôi cũng không rảnh rỗi, bởi vì vừa mới trải mấy lần bản sao bị sai. Lúc này cấp bậc của tôi đã được nâng lên cấp 14. Còn một lần nữa giải từ tính chưa được rút ra. Khoảnh khắc tiếp theo chúc mừng bạn đã nhận được giải từ tính huyền thoại. Thuận dục dẫn rất cứng. Thuận dục dẫn rất cứng. Mỗi cuộc tấn công sức mạnh có thể để lại dấu ấn trên mục tiêu. Dấu ấn có thể được xếp chồng lên nhau. Mỗi mục tiêu sẽ tăng 11% sát thương của mục tiêu. Sau khi phát nổ, người dùng sẽ không chọn được gây ra cuộc tấn công tiếp theo ngay lập tức và để lại một cái bóng tại chỗ, có thể trở về sát thủ bất cứ lúc nào không? Vừa vặn lần này bản sao xảy ra một chút, chỉ sợ Thải Tiên cũng phải động thủ, bởi vì hư không, người và Trảm Thiên rút kiếm thuật, tôi luôn là một nàng tiên, định vị là sát thủ bùng phát khối u. Nhưng với giải tử tính này, Tiêu Tiên có thể trở thành sát thủ liên tục bùng phát khối u. Thuận Ngọc Ảnh rất cứng giải tử tính cho thành công, khám phá, phát hiện hư không hành giả và thoáng ngục ảnh sát ẩn có thể tiến hành hợp nhất. Hợp nhất không? Tôi không ngờ giải tử tính cũng có thể hợp nhất. Chẳng lẽ hai giải tử tính huyền thoại còn có thể hợp nhất thành cấp cao hơn? Vì
vậy tôi không chút do dự lựa chọn dung hợp. Chúc mừng sự hợp nhất thành công, nhận được giải từ tính bậc nhất huyền thoại. Hư không dẫn chủ, hư không dẫn chủ. Vua của hư không. Hư không cũng chỉ là cái bóng của hắn luôn luôn không tồn tại trong hư không. Sức mạnh của hư không cũng sẽ là bình thường của hắn. Chúc mừng hư không gai tiên tiến hóa thành hư không bạc chủ gai tiên. Thanh lọc máu của bạn. Tốt hơn là tăng một nửa khả năng. Khoảnh khắc tiếp theo, cảm giác quen thuộc lại đến. Tôi thậm chí còn cảm thấy tôi đã cảm nhận được khoảng trống trong bóng tối. Dường như chỉ cần mình muốn thì có thể trốn vào trong đó. Cảm ơn trời. Cảm thấy trong đầu mình xuất hiện cái đó thuộc về cách sử dụng sức mạnh của hư không. Đưa vụ ám sát của hắn lên một tầm cao mới. Hắn sẽ hóa thân thành kiếm, tiêu diệt tất cả kẻ thù. Hắn đang đợi, chờ khi chủ nhân dùng đến thanh kiếm này của hắn. Vì vậy, tôi đã kiểm tra bảng thuộc tính của nàng tiên gai. Hư không dẫn chủ yếu thứ cấp trước chất lượng truyền thuyết cấp 2, cấp độ 14 tài năng. Sự trống rỗng, sử dụng sức mạnh của hư không để tăng mức sát thương tấn công tiếp theo. Thiệt hại cuối cùng có thể tăng 2500% và mang theo đòn tấn công của hư không, không thể chữa lành. Mỗi cuộc tấn công sẽ để lại dấu ấn hư không, có thể chủ động kích nổ một lớp dấu ấn hư không. Thiệt hại tăng 30%. Nhìn thấy vật này gật đầu, như vậy chắc chắn hơn. Chủ nhân, những con quái vật trong này ngày càng mạnh hơn nữa bên trong có hơi thở của cạnh âm thanh. Lúc này âm thanh của nền móng truyền đến, giọng nói mang theo sự tò mò và nghi ngờ. Bị âm thanh xâm nhập sao? Tôi chợt nghĩ đến một khả năng trong sách lý thuyết. Bản sao được làm từ vật liệu của vực thẳm, và một bản sao sẽ có xác suất rất nhỏ sẽ bị một số tồn tại của vực thẳm sử dụng bản sao làm bàn đạp thông qua bóng trực tiếp xâm lược lan tâm, nhưng kinh nghiệm cũng rất nhiều. Sinh vật vực thẳm mới là thứ tốt. Bản sao là cái quái gì vậy? Lúc này tôi nhìn thanh kinh nghiệm của mình sắp đầy rồi. Một lần nữa trở lại cảm giác hồi hộp khi chảy bộ sưu tập ở. Và ngay khi tôi tiếp tục tiêu diệt giai đoạn đầu tiên của dung nham, con thú cùng lúc trong giai đoạn thứ 3 của mài hẻm núi, tướng quân mài mòn giờ phút này lại ôm một cái chậm chạp, trái tim đập, cả hai đang dần hợp nhất. Và sau khi những người bên ngoài bản sao biết được tình huống này, vì sự an toàn, yêu cầu đóng bản sao. Vì vậy, sau một số cuộc thảo luận, quyết định để lại cho tôi 1 tiếng. Đóng bản sao sau 1 giờ. Đến lúc đó tôi cũng sẽ vĩnh viễn lưu lại trong bản sao. Lúc này tôi không biết tình hình bên ngoài. Đang ở trên không nhìn hai cái bên dưới. Trận chiến khổng lồ. Tiểu thương nhanh chóng giải quyết xong rồi. Nghe nói trời cao chủ quyền gầm lên 1 tiếng. Sa mị gian toàn thân khí huyết sôi trào thiên hạ. Một khắc sau, một tiếng rồng hót rung chuyển cả thung lũng vang lên. Rồng thật bay lên, giống như vật tổ rơi vào trên người Thiên Thượng Chí Tôn. Bá Vương xung phong. Thiên Thượng Chí Tôn trong chốc lát lao đến trước mặt Luyện Diễm Đại Ma. Chỉ nghe một tiếng nổ lớn. Sau đó trên mặt đất xuất hiện một cái hố sâu trăm mét, mà ở điểm trung tâm của hố khổng lồ chỉ còn lại Thiên Thượng Chí Tôn để rất chất 30 cấp độ của dung nham. Kinh nghiệm 152%. Cấp bậc của bạn đã được nâng lên cấp 15, cấp bậc của bạn đã được nâng lên cấp 16. Chiến thắng liên tiếp 2 cực, vòng quanh một hồi cảm khái hay là sinh vật vực sâu cho lực. Chẳng trách những cường giả kia đều thích đi vực sâu mà không là ở lại sao chết bàn chải. Tôi không nói hai lời trực tiếp rút thăm trúng. Chúc mừng bạn đã nhận được mục huyền thoại. Truyền thuyết về sự kỳ diệu của việc tước đoạt hang động. Thực tế đáng kể, nhưng là càn khôn thượng quan 9 ngày. Đời sau 9 lo lắng, sau khi sử dụng có thể nhìn rõ mọi thứ mà không bị phát hiện. Sau khi đánh bại một mục tiêu, sẽ khôi phục lại 1% phép thuật của mục tiêu này. Nhìn thấy điều này, tôi đã suy nghĩ một chút và tặng trực tiếp trái tim này là sát thủ. Hơn nữa hắn quanh nằm ở trong hư không. Sử dụng kỹ năng này cũng rất khó bị người khác phát hiện. Cái thứ hai cũng không cần nói là vương miện của nữ hoàng pháo đài không giới hạn. Thêm một lớp bất khả chiến bại vào vương miện đi. Sau khi đưa ra điều khoản này, tầm nhìn của tôi rơi vào hẻm núi mài ở phía xa. Lúc này hẻm núi mài mòn bốc lên ngọn lửa vô tận. Một cái bóng khổng lồ vươn lên từ hẻm núi mài. Con người dám rớt ta. Khoảnh khắc tiếp theo, trước mắt tôi xuất hiện thông tin về người khổng lồ lửa này. Viêm ma thống soái, chất lượng, sử thi đánh giá 35, sâu thẳm 3 thức khi ở trong môi trường lửa. Toàn bộ tài sản tăng 40% và có thể chuyển thành trạng thái ngọn lửa. Giảm 50% thiệt hại vật lý. Đang ở trong tình trạng trú ẩn của vực thẳm. Sát thương tấn công giảm 20%. Lời khuyên đầy đủ. Vừa hợp nhất mài mòn ngôi sao chỉ huy. Tổn thương vùng tim cộng thêm 300%. Sử dụng phép thuật truyền nước để tấn công vùng tim, tổn thương tăng thêm 400%. Tôi nhìn vào bảng này, xem ra đúng là tấm bảng mà tôi nghĩ. Phụ bản này đã bị vực sâu xâm nhập, dự định sử dụng bản sao làm bàn đạp để xâm nhập. Nếu không giải quyết được, không thể ra ngoài được. Và một khi tôi chết, chỉ huy nhà máy này sẽ là một cuộc tấn công tiên phong của thành phố sâu cho bản thân tôi, hay là để tạo ra viêm ma thống soái này. Phải sống, ngay cả điểm yếu cũng bị nhìn thấu. Nếu không thể rớt, tôi rất xin lỗi. Là những người còn lại nhìn thấy nghiên cứu hiện tại, bằng điều khiển của viêm ma thống soái sợ rằng sẽ trực tiếp tuyệt vọng. Nhưng theo ý kiến của tôi, đây là một kho báu. Nếu để nền móng rất chớt, đảm bảo một sử thi, kiếm được nhiều tiền rồi. Sinh vật vực thẳm thực sự là một điều tốt. Bản sao, Lưu Văn Đào nhìn hiệu trưởng đang sợ Phương Nguyên sẽ không đến. Chỉ còn 10 phút. Thẩm trưởng có thể giải quyết được không? Phương Nguyên lắc đầu, nhìn vào bản sao đã hoàn toàn bị nhiễm ánh lửa. Ông ép tôi phải hiểu ông ta. Cô nghĩ sao? Không thể giải thích được. Lưu Văn Đào nghĩ đến lúc trước ở bờ vực thẳm, nhìn thấy hai ngọn lửa trên bầu trời.
Được rồi, vậy thì chờ thêm có vấn đề gì, tôi sẽ tham chiến. Chưa bao giờ có lý do hiệu trưởng từ bỏ học sinh. Hắn cũng là một thành viên của quân Phá Uyên chúng ta. Phá Uyên quân chưa bao giờ từ bỏ lời nói đồng bạn. Trong khi đó, trong bản sao, Viêm Ma thống soái nhìn tôi trên bầu trời. Anh ấy biết tôi là người dẫn đầu. Cứu giúp tôi đi. Hắn có thể hoàn thành nhiệm vụ của vực sâu. Tấn công sự kiện này khiến vực thẳm thèm muốn. Giây tiếp theo, anh ta bắn thẳng vào tôi như một khẩu pháo phản lực. Xốc lửa, trên đường đi sẽ đốt cháy ngọn lửa vô tận. Nhưng trong nháy mắt, một cái tát mang theo khí huyết kinh khủng dập tắt ngọn lửa này. Muốn tấn công chủ nhân, vượt qua tôi trước đã. Bá vương xung trận, phá vỡ hoàn toàn. Thiên Đường Chí Tôn dùng thái độ cực kỳ bá đạo. Tiến lên, cốt cho tôi. Một thanh kiếm dài khổng lồ xuất hiện trong tay Viêm Ma thống soái, giống như muốn đem toàn bộ thiên địa đều chia ra thành từng mảnh. Một tiếng nắm tay lập tức va chạm với dao lửa, nhưng hỏa đao căn bản không ngăn được bá vương. Thiên đường tối cao, trong nháy mắt, nắm đấm đập vào Viêm Ma thống soái, tiếng nổ kinh hoàng vang lên như sấm sét. Viêm Ma thống soái trực tiếp bị đuổi bay ra ngoài, mắt anh ấy đầy sự bối rối, chính mình bị bắn bay. Vào khoảnh khắc tiếp theo, trên mặt đất vô số ngọn lửa và xúc tu điên cuồng bắt được bóng dáng trộm bay của hắn. Ngọc dung nham, mặt đất. Trong khoảnh khắc, những xúc tu điên cuồng sinh trưởng, buộc đem Viêm Ma thống soái khóa tại chỗ. Chỉ nhìn thấy toàn thân Viêm Ma thống soái bị mài mòn bởi vô số làm tan chảy các xúc tu bị mắc kẹt của anh ta. Ngay lập tức Chí Tôn đã xông tới. Hắn muốn chạy trốn, nhưng lập tức không kịp chạy trốn mài mòn Viêm Ma thống soái, chỉ có thể trơ mắt nhìn trời cao chí ném vào anh ta một lần nữa. Cơ thể vinh quang đó lập tức bị trời cao Chí Tôn đánh nát. Viêm Ma thống soái lập tức hét ra tiếng kêu đau đớn. Tại sao những người này lại mạnh mẽ như vậy? Bản thân đã phát triển thành sử thi rồi, nhưng kỹ năng của những người này tại sao lại cao hơn của mình nhiều như vậy? Ngay cả thân thể cấp độ sử gia của mình bị cả hai đập vỡ. Rông thật. Thiên thượng Chí Tôn có chiến đấu thắng hồn, luôn nắm bắt thời điểm tốt nhất. Hắn biết trái tim là điểm yếu của Viêm Ma thống soái. Trong khoảnh khắc thân thể bị đánh tan tành, bàn tay còn lại của hắn đã bao phủ vảy rồng rồi, nhìn thẳng vào trái tim của Viêm Ma thống soái, muốn đè bẹp trái tim hắn. Ngọn lửa. Viêm Ma thống soái vốn còn có thân hình thực chất, biến thành ngọn lửa, thoát khỏi sự kiểm soát của trời tối cao, lùi lại. Nhưng ngay khi hắn xuất hiện trở lại, một tia sáng đen lóe lên, để tôi trực tiếp thăng cấp 3 và cũng nhận được 2 thiết bị cấp lãnh chúa và một cuốn sách kỹ năng dành riêng cho các pháp sư, vừa vặn thích hợp cho các cô gái hút thuốc. Trong khi đó, bản sao nhìn thấy phút cuối tôi vẫn chưa ra ngoài, Lưu Vân Đào không nhịn được thở dài. Chẳng lẽ Thẩm Thừa thật sự không ra được? Phương Nguyên cũng một mặt đáng tiếc. Xem này, kẻ thù của tôi, Giang Doanh không thể không nhắc nhở. Tiểu đoàn trưởng Lưu còn không đóng cửa lối ra sao? Đã 1 tiếng rồi. Cho dù Thẩm Thừa là người nhận huân chương bạc, cũng không thể hy sinh vì một mình hắn. Còn lại, chính xác, và bạc, người nhận huy chương không nên vì nhân dân. Bạn có nghĩ vậy không? Đã 1 giờ rồi. Nếu là thật cái này, tất cả đều biến thành bờ vực thẳm, không biết phải chết bao nhiêu người nữa. Đóng bản sao đi. Lưu Vân Đào cũng không có cách nào, đã bị trì hoãn 1 giờ rồi. Hiện nay năng lượng vực thẳm đã đạt đến cấp độ 4. Khi đến cấp độ 5, sẽ lập tức trở thành bờ vực thẳm. Lưu Vân Đào cũng không dám lấy sự an toàn được tạo ra. Thôi, khi sắp sử dụng đạo cụ đặc biệt để đóng bản sao. Phương Nguyên nhìn thấy sự thay đổi của lối vào bản sao. Lát nữa màu sắc của lối vào bản sao sẽ thay đổi trở lại. Sau khi mọi người nghe thấy, họ vội vàng nhìn thấy lối vào bản sao màu đỏ mới ban đầu đã biến thành màu xanh. Trong khi đó, trên bầu trời xuất hiện một hàng chữ to: chúc mừng bạn đã tạo ra một chuyên gia. Bản sao khó khăn địa ngục đầu tiên. Liền con mồi, tôi xin được tặng thưởng huân chương vì rớt được Viêm Ma thống soái. 3 bóng người xuất hiện từ ánh sáng. Tôi nhìn bên ngoài bản sao có rất nhiều người đang chờ đợi. Hơn nữa dẫn đầu là Lưu Văn Đào và Phương Nguyên. Tiểu đoàn trưởng, các người đang làm gì vậy? Đột nhiên tôi nghĩ đến sự đặc biệt của bản sao này. Chẳng lẽ là bởi vì vực thẳm xâm lấn? Chẳng lẽ không xảy ra? Lưu Văn Đào nhìn thấy tôi hoàn toàn ra ngoài, tự nhiên thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại có chút tò mò vực sâu này có thể sắp chốt rồi. Tòa thành còn có thể vượt qua bản sao này, hay là nói kiểm tra đạo cụ có vấn đề? Cuộc xâm lược của vực thẳm đã không xảy ra. Nhưng họ đều nhìn thấy sự thay đổi của lối vào bản sao đã xảy ra rồi. Nhưng tôi đã rớt Viêm Ma thống soái. Câu nói này lập tức khiến Lưu Văn Đào và Phương Nguyên sửng sốt. Đó hẳn là sinh vật vực thẳm gần từ giới. Phải, cuối cùng tên Viêm Ma thống soái kia đã trở thành chỉ huy cấp 35 vẫn rất khó đối phó. Nghe lời này không chỉ Lưu Văn Đào và Phương Nguyên đều trầm mặc, mọi người ở đây đều im lặng. Thẩm Thừa không phải mới cấp 1 sao? Điều này thật thái quá, nhưng cả hai nhanh chóng tỉnh lại. Thế là liếc mắt đều nhìn ra sự ngạc nhiên của đối phương. Lần này coi như là nhận được kho báu rồi. Nhưng hiệu trưởng, đây hẳn là một kỷ lục, phải không? Vừa rồi đều đã xuất hiện rồi. Bạn đã tạo cho chúng tôi một khuôn mặt trung bình và dài rồi. Phương Nguyên cười ha hả. Đến lúc đó mấy ông già đó xem bản ghi của bản sao này. Họ là một. Em sợ mặt sắp xanh rồi. Anh ơi, xem anh đã gửi bản sao mấy lần rồi. Chắc là đói rồi, nếu không chúng ta đi ăn cơm. Lúc này Tô Bạch Cưới đi tới. Văn Ngôn, tôi gật đầu. Đến vậy thầy hiệu trưởng, con đi đây. Mấy ngày này nghỉ ngơi nhiều hơn. Đến lúc đó trận đấu giao tiếp sẽ nhờ bạn. Yên tâm, hiệu trưởng. Phương Nguyên cũng gật đầu rời đi. Trước khi rời đi nhìn Giang Doanh một cái, làm cho Giang Doanh sắc mặt có chút cứng ngắc. Mà Vương Dị cũng cười. Tô ca, tôi có thể ăn ké một bữa không? Đương nhiên anh em của em gì, đương nhiên là anh em của tôi. Vương Dị dù sao cũng là người thừa kế công ty của Vương gia. Tô Bạch cũng muốn quan hệ tốt, chỉ là trước đây không có dâu, bây giờ nó rất quan trọng.
Sau khi ăn xong về nhà, tôi xem các thiết bị và sách kỹ năng dư thừa, bán cho Tô Bạch và Vương Dị, thẻ lại có hơn 20 triệu. Đăng nhập vào trang web bí mật, mua 2 đóa hoa thú hỏa. Chúc mừng bạn đã truyền thuyết giải từ tính ôn quân, truyền thuyết giải từ tính bay rồng thám mây thủ, truyền thuyết kể rằng giải từ tính thượng cổ từ cùng ôn quân tiên thần hạ phàm, vị thần của bệnh dịch, chữa được mọi bệnh dịch, cũng có thể phát tán mọi bệnh dịch. Học loại kỹ năng này không cần bất kỳ điều kiện nào. Công suất dịch bệnh tăng 1000%. Phi long thám vân thủ mỗi lần tấn công tiếp xúc sẽ lấy ngẫu nhiên bất kỳ mặt hàng nào của mục tiêu này. Ưu tiên hàng hóa được chia thành thiết bị, bất kỳ phần nào của chính đạo cụ. Thượng cổ tôn đồng vốn là vô địch. Thượng cổ tôn đồng huyết mạch là đế vương huyết mạch, có vô lượng thần thông. Tôi nhìn 3 giải từ tính này và nuốt nước miếng vào con bò. Đợt đầu tiên, đến lúc đó lại cùng với dược thần, cung cấp cho người gọi phụ trợ mới. Cái thứ hai tự nhiên là cho trời cao chí tôn. 4 tiên theo đuổi là một đòn phải rớt. Tần suất tấn công không cao, nhưng thiên thượng chí tôn chịu trách nhiệm tấn công. Tốc độ tấn công rất nhanh. Còn về điều thứ ba, tôi hơi dò dự. Tài thống vốn là con đường bất khả chiến bại. Nhiều xương nhiều đường. Nhưng vị trí của thiên thượng chí tôn là xe tăng bán thời gian của chiến binh. Các loại thần thông chứa đựng trong thượng cổ trọng thống, phù hợp hơn với nền tảng. Đưa cho nền tảng đi. Sau khi tôi hoàn tất cho 2 giải từ tính riêng biệt, thiên đường tối cao và nền tảng, khoảnh khắc tiếp theo chỉ thấy đôi mắt thứ 7 nổ ra một luồng thần quang thông thiên. Đồng nhân bắt đầu chia làm hai, biến thành một hố đen vô tận giữa sông. Chỉ có bụi sao chu thiên tiến hóa trong không gian và thời gian. Năm hành nền tảng thanh lọc thành truyền thuyết bậc 2. Lời nhắc nhở vang lên bên tai tôi, và đồng thời mắt tôi cũng thay đổi. Nguyên bản một viên đồng nhân bắt đầu hóa thành 2 viên, nhưng khoảnh khắc tiếp theo lại trở lại như cũ. Trong khi đó, trong đầu tôi cũng xuất hiện các loài cây của nền móng. Sử dụng năng lực truyền thuyết chất lượng nền tảng cấp 2, cấp 19 tài năng 5 hành địa căn cứ đá cổ hơn. Đồng nặng cổ, chứa đựng sức mạnh siêu nhiên vô cùng mạnh mẽ. Món ăn đặc biệt, có thể mở khóa 2 loại thần thông. Không sai, thượng cổ trọng đồng là tướng của đế vương. Nó thực sự phù hợp với nền tảng. Bây giờ ngay cả cái tên ngũ hành cũng đã bị gỡ xuống rồi. Sau đó, trong thời gian tới, tôi đã học về lý thuyết của người triệu hồi. Cứ như vậy qua 4 ngày, hôm nay cô gái hẳn là sẽ về rồi. Dù sao ngày mai sẽ đi giao lưu. Tôi đang muốn gọi điện hỏi Liễu Như Yên khi nào về. Chuông cửa đột nhiên kêu lên, hai mắt đồng tử tách ra nhìn ra ngoài. Là một cô gái. Cô gái, nghe vậy, tôi vội vàng mở cửa. Vẫn chưa phản ứng, một luồng gió thơm lập tức xông vào trong vòng tay tôi. Anh trai Thẩm Thừa, em nhớ anh quá. Tôi phản ứng theo bản năng lùi lại. Anh cũng nhớ em. Lần này chắc là lúc chúng ta xa nhau lâu nhất. Mặc dù trước đây chúng ta không sống cùng nhau, nhưng ngày nào cũng gặp. Nhưng bây giờ đã gần nửa tháng rồi không gặp mặt. Cả căn phòng có chút yên tĩnh. Một cái bĩu môi, mà thiên thượng chí tôn cũng rất liên tục yên tĩnh lại. Liễu Như Yên từ trong lòng tôi ra, nhìn tôi này. Sau đó, tầm mắt nhanh chóng nhìn thấy 2 bóng người trong phòng. Một cái tương tự như trẻ con, còn một bóng người nữa như thế này. Liễu Như Yên lập tức ánh mắt một chút. Người phụ nữ này là ai? Dù là khí chất, thân hình, dung mạo đều không yếu hơn cô ấy. Một lát sau, Liễu Như Yên vẻ mặt ngạc nhiên nhìn đế cơ và thiên đường tối cao, trong mắt tràn đầy kinh ngạc. Đây là tay sai của anh trai Thẩm Thừa. Đây là núi khổng lồ. Chỉ vì tài năng của tôi hơi đặc biệt, tôi chỉ thiên thượng chí tôn. Trời ơi, thiên thượng chí tôn gãi đầu. Người khổng lồ núi tốt. Liễu Như Yên nhìn đây, sao cũng không giống như trời cao của người khổng lồ núi. Sự khác biệt này có hơi lớn không? Đây là nền tảng. Chào. Liễu Như Yên không ngờ một người phụ nữ đẹp như vậy là thú triệu hồi của Thẩm Thừa. Trong lòng cô có chút cảm giác nguy hiểm. Nền tảng cũng đứng dậy gật đầu. Về phần Tiểu Tiên, bởi vì tương đối cần phải che giấu. Trong không khí đột nhiên xuất hiện một âm thanh. Liễu Như Yên gật đầu. Chào Tiểu Tiên. Ánh mắt hắn không thể che giấu sự ngạc nhiên nữa. Anh trai, tất cả những con thú triệu hồi của bạn đều là những ngôn ngữ thông minh. Tôi gật đầu. Cậu giỏi quá. Liễu Như Nhân mặc dù biết Thẩm Thừa bây giờ giỏi hơn hắn, nhưng không ngờ lại giỏi như vậy. Tôi vốn tưởng mình có thể giúp được anh Thẩm Thừa, không ngờ bây giờ anh trai Thẩm Thừa còn mạnh hơn tôi. Nếu tôi không mạnh hơn một chút, đến lúc đó làm thế nào để nhận được sự chấp thuận của bố vợ? Mặc dù bây giờ tôi không thể so sánh với Thẩm Thừa, nhưng sức chiến đấu của tôi không yếu. Em cầm đi. Trong tay tôi xuất hiện một quyển sách kỹ năng. Hôm trước anh đi rớt con mồi, đúng lúc nơi đó bị vực thẳm xâm chiếm. Lúc này bên trong bùng nổ. Liễu Như Yên nhìn quyển sách kỹ năng nhấp nháy màu đỏ. Hắn tự nhiên biết đây là chất lượng sử thi. Đây là sách kỹ năng thực tế. Đây là sách kỹ năng triệu hồi. Nó được sử dụng trong các ngành nghề liên quan đến ma quỷ. Anh không phải là pháp sư ma quỷ sao? Em đưa lại cuốn sách cho anh. Anh không nhận. Liễu Như Yên vội vàng lắc đầu. Cứ cầm đi. Trước đây, nếu không phải em đưa cho anh cuốn sách kỹ năng người khổng lồ, lúc đầu anh chỉ có thể tìm cách lấy một bằng trắng. Hay là sách kỹ năng của giới thượng lưu. Liễu Như Yên còn muốn nói gì nữa, nhưng tôi lại cười nói. Tặng quà cho em có muốn tặng lại cho anh gì không? Tôi chỉ vào miệng mình. Lần trước thua lỗ quá, cũng không cảm nhận được Liễu Như Yên hôn xong liền rời đi. Bây giờ là cơ hội tốt. Nhìn thấy Liễu Như Yên hơi đỏ mặt, nhưng cơ thể cũng tự nhiên dựa vào, để lại sự mềm mại trên miệng tôi. Nhưng cô ấy nhanh chóng lùi lại. Dù sao bây giờ ở đây ngoại trừ cô ấy và Thẩm Thừa, còn có 2 người triệu hồi của Thẩm Thừa. Tôi cười, nhưng đế cơ lại đỡ chán. Chúng tôi cũng là một phần trò đùa của chủ nhân và chủ mẫu sao? Phục rồi, tôi và thiên thượng chí tôn phải vào phòng. Chủ nhân và chủ mẫu ở đây đi nha. Đế cơ đứng dậy kéo thiên thượng chí tôn đi vào phòng. Chúa ơi, tôi cũng đi trước đi. Giọng nói của Tiểu Tiên cũng truyền đến. Liễu Như Yên mặt nhỏ dần trở nên đỏ bừng. Khuôn mặt nhỏ của Liễu Như Yên dần dần trở nên đỏ bừng. Em nói cho anh biết chuyện gì đã xảy ra trong nửa tháng qua. Liễu Như Yên gật đầu.
Sáng hôm sau, tôi và Liễu Như Yên đến trường. Liễu Như Yên lại ngạc nhiên về khả năng của Đế Cơ. Cái này kỹ năng cũng quá nhanh phải không? Thẩm Thừa ca, sao em cảm thấy nghề nghiệp duy nhất của mình vô dụng trước mặt anh? Liễu Như Yên mặt nhỏ có chút mất mát. Cô ấy tưởng rằng mình có thể giúp Thẩm Thừa. Đây cũng là một trong những động lực khiến cô ấy luôn cố gắng. Cho dù người khác không tán thành Thẩm Thừa, với sự giúp đỡ của cô Thẩm Thừa chắc chắn sẽ trở thành người triệu hồi mạnh nhất. Nhưng hiện tại có vẻ Thẩm Thừa không chỉ giống cô, là một tài năng cực kỳ hiếm có. Và tài năng của Thẩm Thừa rất có thể so với cô mạnh hơn nhiều. Em nghĩ cái gì đây? Tôi bóp khuôn mặt nhỏ nhắn của Liễu Như Yên. Em cũng rất giỏi. Em cũng rất giỏi mà. Đó là một trong những tài năng mạnh nhất mà anh từng thấy. Cộng với tài năng thiên phú của em. Tối qua anh mới biết thêm, hóa ra Liễu Như Yên không chỉ là nghề duy nhất ma quỷ phù thủy, ngoài ra còn có tương lai của tài năng ẩn giấu. Có thể dự đoán mỗi ngày tương lai mình muốn biết. Mặc dù có những yếu tố ảnh hưởng, nhưng vẫn rất thái quá. Nửa tháng này cũng là bởi vì cái này thiên phú. Liễu Như Yên ở bên bờ vực thẳm nơi mọi người tự nguy hiểm như cá gặp nước. Lúc tôi và Liễu Như Yên đến văn phòng hiệu trưởng, phát hiện Phương Nguyên đã ở đây từ lâu rồi. Ngoài ra còn có một chàng trai và một cô gái. Chúng ta đi thẳng thôi. Đang đi qua bằng đường truyền giữa các thành phố. Tôi biết, giao tiếp giữa các thành phố ngoài xe lửa và thị trấn vận chuyển, nhưng giá trị của việc mở cổng không phù hợp. Nhưng đúng là thị trấn dịch chuyển an toàn hơn. Một ánh sáng lóe lên ở thị trấn dịch chuyển thành phố Vân Thành. 5 người chúng tôi xuất hiện trong trận pháp. Chẳng bao lâu nữa sẽ có người đến. Xin hỏi có phải là hiệu trưởng và học sinh của trường trung học Thâm Thành không? Nghe vậy Phương Nguyên liền gật đầu, cung kính nói, em là đệ nhất trung học học sinh của Vân Thành. Tên là Lý Tử Minh. Hiệu trưởng bảo em xin lỗi trước, bởi vì cuộc thi trao đổi này có nhiều người hơn, có thể không thể đích thân đến đây đón các vị. Thầy biết tính khí của lão già đó. Không sao, em đưa chúng tôi đi nghỉ ngơi là được rồi. Lý Tử Minh gật đầu, đưa 5 người chúng tôi đến khách sạn. Đây là thẻ phòng, đã đặt tổng cộng 4 phòng theo yêu cầu của thầy. Chỗ ở của hiệu trưởng Phương, hiệu trưởng đã sắp xếp. Lý Tử Minh lấy ra 4 tấm thẻ phòng cung kính đưa cho tôi. Trên đường tới đây, em đã biết thầy là đội trưởng. Tôi gật đầu cảm ơn. Các em có thể ở khách sạn hoặc đi dạo trên mây. Ngày mai thầy sẽ quay lại, hoặc các em cần gì, các em cũng có thể liên hệ với Lý Tử Minh. Thầy sẽ đi nói chuyện với những người bạn cũ. Phương Nguyên nói xong vội vàng quay người rời đi. Trong khoảnh khắc quay lại, nụ cười trên khuôn mặt không thể kìm nén được nữa. Toàn bộ biểu cảm đều có chút biến dạng. Không ngờ lần này nhận được kho báu rồi. Chỉ là Liễu Như Yên đặt ở đây thôi, đủ để nghiền nát. Cho dù lần này có thêm vài quận nữa, nhưng Liễu Như Yên tuyệt đối cũng là người dẫn đầu. Chưa kể lần này còn có Thẩm Thừa. Hắn bắt đầu trông chờ vào vẻ mặt của những ông già đó. Phương Nguyên không nhịn được phát ra mấy tiếng cười.